Cầm lấy cái hôn thư này, xuống núi kết hôn đi, đừng tu tiên nữa. Sau khi xuống núi thiếu gì cần gì, cứ hét lớn lên trời, ông nội nghe thấy hết. Các người sủa cái gì? Đợi ta gọi thêm vài tiếng nữa, trên trời có thể thật sự rớt xuống thần khí, ta xem các người nói gì. Ông nội, thật sự có thứ rơi vào tay hắn rồi. Hắn gọi một tiếng ông nội, trời liền cho hắn một món thần khí. Nếu ta gọi một tiếng, cũng có thể rớt xuống thần khí, thì ta tin hắn. Nếu không thể, thì hắn đang nói bậy. Đồ ngốc, ngươi đâu phải cháu của ông nội. Dù ngươi có gào rách họng, ông nội cũng không ném đồ cho ngươi đâu. Ông nội, cái màu vàng vàng này, dính dính còn thum thủm này, sao cái này quen thế nhỉ? Chẳng lẽ là tiên dược? Vậy, cái này rốt cuộc là cái gì vậy? Để ta nếm thử, rồi báo kết quả. Hay là chúng ta cũng nếm thử đi. Bọn họ ăn mà ta không ăn, vậy chẳng phải thiệt lớn sao? Thơm quá. Thượng tiên, thế này, ngươi thấy chưa? Ngươi đến đây đi. Nam nữ thụ thụ phấn hoa, chúng ta không thể ở gần nhau như vậy. Sau này chúng ta là người một nhà, còn nói gì mà nam nữ thụ thụ phấn hoa nữa chứ? Gả cho Ngọc Kinh Sơn không cần ta nữa sao? Sau khi chúng ta thành thân, Ngọc Kinh Sơn và Thanh Vân Môn sẽ là một nhà. Người muốn đi đâu cũng được. Bây giờ, cái thằng nhóc này chắc hẳn đã làm con rể Thanh Vân Môn rồi. Ôi chao, cứ thành ra lập nghiệp đi, sẽ không trở về làm phiền lão già này nữa. Xong rồi, Bạch Ngọc Kinh Nam Thiên Môn, ta thấy hết rồi. Đạo gia ta sắp phi thăng rồi. Đây, đây là Sơn Môn lão tổ. Đây là Thái thượng tổ sư. Đây là sư thúc tổ. Đây là sư huynh. Đây, không phải các ngươi đều phi thăng tiên giới rồi sao? Sao lại toàn bộ tạch ở đây thế này? Lên. Không lên được nữa. Ta chịu được 3 vạn năm, chịu không nổi nữa rồi. Ngàn vạn lần đừng tu tiên nữa, đều là lừa đảo cả. Ngươi nói gì? Ta giới nữ sắc, đồng từ thân, nhìn quẹt thẻ 1000 năm. Bây giờ ngươi nói với ta tu tiên là lừa đảo à? Ai mà chẳng thế. Cái tiên giới này càng lên cao càng thiếu ắt si. Đầu xuống dưới mới miễn cưỡng hít được một hơi. Vậy cái tiên giới này không ở được, sao các người không xuống dưới? Bay quá cao, tiên lực hao hết, lại mất lực hút của trái đất, mất trọng lượng, không xuống được nữa. Đây, chỗ này cách Nam Thiên Môn cũng không xa nữa. Sao không cố gắng một hơi bước vào tiên môn? Như vậy sẽ không chết chứ? Phàm thể tu tiên tưởng chừng gần ngay trước mắt, thực tế xa ngàn dặm. Bắt đầu, chúng ta cũng từng nghĩ như ngươi. Kết quả thì sao? Kết quả là bay càng cao, chết càng nhanh. Nhân lúc người còn chút tiên lực, mau xuống đi. Bảo với đệ tử Sơn Môn, vì hương hỏa kéo dài, tuyệt đối không được tu tiên. Vẫn chưa xuống. Chắc chắn ông nội đã phi thăng tiên giới rồi. Nhưng đến khi nào ta mới có thể phi thăng? Cháu trai, ta là ông nội của cháu. Là ông nội. Ông đã phi thăng tiên giới rồi ạ? Chưa. Ông nội không lừa cháu. Quả nhiên có tiên giới. Tiên này ta tu chất rồi.
Ông nội, tiên giới thế nào ạ? Thiếu. Ác xì. Sướng. Ông nội nói sướng. Vậy tiên giới chắc chắn rất ta phải nhanh chóng tu luyện, cố gắng đến tiên giới hưởng thụ quy định mới của Sơn Môn. Vì để hương hỏa kéo dài. Không được. Tủ tiền nữa. Ông nội bảo cháu tu tiên, cháu nhất định không để ông nội thất vọng. Ông nội, yên tâm đi, con nghe theo ông hết. Ôi chao ôi, cuối cùng cũng lừa được rồi. Lần này chắc phải dứt cái ý niệm phi thăng của thằng cháu này thôi. Ông lừa nó như vậy, lương tâm ông không cắn rứt à? Nó là cháu ông đó. Nhặt được. Thằng nhóc này, nó là kỳ tài tu tiên đó. Nó tu luyện một ngày hơn ta tu luyện 10 năm đó. Nếu nó cùng ta phi thăng thì cái mặt già này của ta để vào đâu? Ôi dào, tu vi còn thấp kém, khó mà tạo dựng. Con chỉ là phế vật tu tiên thôi. Cái việc tu tiên này đối với con vô dụng thôi. Xuống núi cưới vợ sinh con đi. Ông ơi, con từ nhỏ đã lớn lên trên núi. Con không muốn xuống núi, con muốn tiếp tục tu luyện. Ông ơi, con xin ông đó, ông đừng đuổi con đi. Ôi dào, lão già ta tu luyện cả ngàn năm, cái tu vi này lại bị thằng nhóc tu luyện 20 năm như con đè xuống đất chà đạp. Còn không đi, cái mặt già này của ta còn cần hay không hả? Không thể để nó tu tiên nữa, phải đuổi nó xuống núi. Ông ơi, con biết tu vi còn thấp kém, khó mà tạo giờ, còn sẽ nỗ lực gấp 10 lần người khác. Người khác tu luyện một ngày, ta chỉ tu luyện 10 ngày thôi, còn tu luyện nữa. Ngươi còn không để ta sống à? Ngươi đúng là khúc gỗ mục, không thành tài được. Ngươi dù có tu luyện thêm 100 năm, 1000 năm cũng vô dụng thôi. Người mà không có ước mơ thì khác gì cá muối. Ta muốn tiếp tục tu luyện, nhất định phải lên trời. Ngươi lên cái gì? Ái ra, tức chết ta rồi, tức chết ta rồi. Sơn môn có biến, đệ tử Trương đạo hành, tiên môn tổ sư giáng lâm, giúp ta một tay. Ta bói một quẻ, Chu Thiên 306, làm gì có biến cố sơn môn nào. Đạo hành, ngươi đang làm trò gì vậy? Lão tổ à, không giấu được, không giấu được nữa rồi. Cháu ta, phi thăng cảnh đã thành. Nếu nó lên trời trước ta một bước, thì mặt mũi sơn môn này đều bị ta làm mất hết. Cầu tổ sư, ngươi diễn với ta một màn kịch, đoạn tuyệt giấc mơ lên trời của thằng cháu này đi. 20 năm tu vi, thành tiên nhập thánh. Trên đời này thật sự có kỳ tài như vậy sao? Ái chà, chưa thấy thì ta cũng không tin nổi. Thằng cháu này 3 tuổi còn tè rầm đã trúc cơ, 5 tuổi luyện khí, 7 tuổi phân thần, 10 tuổi đã đạt tới cảnh giới lục địa thần tiên à. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Đây là cảnh giới Đại La Thần Tiên, là cảnh giới cao nhất của giới tu tiên. Cảnh giới thiên đạo chỉ cách một tầng thôi. Cái này, cháu không phải đang niệm kinh tiên sao? Sao lại lên trời rồi? Ông ơi, cháu ơi, đây là lúc đại tiên nhân luyện khí, khí tức hỗn loạn, cuốn cháu lên đó. Nếu cháu muốn sống thì mau xuống đi. Ông ơi, cao thế này xuống bằng cách nào? Ông cũng không dạy cháu cách nhảy. Cảnh giới của cháu còn cần dạy sao? Nhảy đại một cái là xuống thôi. Cháu lên được mà không xuống được. Tu vi của cháu ấy à, còn không bằng con chó trên trời kia. Sau này á, cháu đừng tu tiên nữa. Thế này đi, cháu cứ nhảy xuống đi, ông sẽ đỡ cháu. Nào. Được, ông nội, ông nhất định phải đỡ được đấy. Cháu nhảy đây. Cháu ơi, cứ nhảy đi.
Bản lĩnh của ông, cháu còn lạ gì nữa. Nào, ông đỡ cháu. Không chết được đâu. Nào, sinh tử có số, phú quý tại trời. Ông ơi, cháu tới đây. Ái ra, thằng cháu này, tu vi kim tiên. Cái này tùy tiện giẫm một cái, liền nặng vạn cân. Cao như vậy trái ra, sẽ không để chết ta chứ. Ông nội, cái mạng nhỏ này ở trong tay người, người nhất định phải đỡ được đó. Không, kệ đi. Chết chắc. Ta cũng không thể để hắn biết tu vi của ta không bằng hắn. Lực đạo mạnh quá. Ép bộ xương già này của ta sắp tan ra rồi. Lão đạo ta hôm nay sẽ không chết ở đây chứ. Ông nội không hổ là có thể phi thăng tiên giới đại tiền nhân. Cao như vậy cũng đỡ được ta. Thật lợi hại. Ông nội đâu? Ây, cái này. Lượng thi tiểu kế không đáng nhắc đến. Dù là lão tổ ngài cũng không thể một kích đè ta xuống đất chứ. Khủng bố như vậy đó. Yêu thuật tu tiên bậc này vẫn là mau chóng để hắn xuống núi, đi hại người khác đi. Cháu trai, cháu cũng tận mắt thấy rồi. Tu tiên có đại khủng bố, không tu được đâu. Nghe lời ông nội, xuống núi đi. Bây giờ nó đã biết tu luyện càng mạnh, chết càng nhanh đạo lý này rồi, thì không dám tu luyện nữa chứ gì. Không ông ơi, mấy vị tổ sư chết thật thảm hại. Nhất định phải có người phi thăng, dạng danh tiên môn nở mày nở mặt. Cháu nguyện làm người đó. Không, cháu không nguyện. Không, ông ơi, cháu thật sự nguyện. Cháu nguyện nhưng ta không nguyện. Cái phàm thể tu tiên này phải qua được cửa ải trên trời kia. Đến lão tổ còn qua không được, cháu làm sao qua được chứ? Không tin ta trấn áp không được cháu a. Ông ơi, cửa ải này cháu của thật qua không được. Anh hùng còn khó qua ải mỹ nhân, huống chi cháu là phế vật này, coi như là hù dọa được rồi. Năm đó ta nhặt được cháu, bây giờ lại tìm được người thân của cháu. Lão tử còn định cho cháu một mối hôn sự. Cầm lấy cái hôn thư này, xuống núi kết hôn đi, đừng tu tiên nữa nhá. Tìm thân, kết hôn, tu tiên có xung đột gì đâu. Đội sao lại không cho cháu tu tiên? Chẳng lẽ là do cháu ham luyến mỹ sắc trần tục, ý chí tu tiên không kiên định, thử thách cháu? Ông nội nhất định là đang thử thách cháu. Nhận thân, kết hôn sinh con, rồi về núi, nhanh nhất cũng phải 10 năm. Cho dù cháu là chó cũng có thể phi thăng rồi chứ. Tuy rằng tu vi của ta thấp kém nhưng ta tuyệt đối không chấp nhận. Ta phải xuống núi tử hôn ngay đây, để ông nội thấy quyết tâm tu tiên của ta. Ông nội, con xuống núi ngay đây, nhất định sẽ không làm ông thất vọng. Cháu trai, sau khi xuống núi thiếu gì cần gì, cứ hét lớn lên trời, ông nội nghe thấy hết. Ông nội thật tốt với con, nghĩ chu đáo như vậy. Nếu con không tu tiên thành công thì có lỗi với ông nội. Ta không cần cái hôn sự này. Ai định đoạt ta tuyệt đối không đồng ý. Hôn sự này là Ngọc Kinh Tiên Nhân đích thân định. Con trai ông cũng là Ngọc Kinh Tiên Nhân nuôi lớn. Ông dựa vào cái gì mà không đồng ý? Ngọc Kinh Tiên Nhân nói con trai ta có đại tu vi, có thể thành đại thần tiên. Ta là cha nó, ta không cho phép con trai ta cưới cái đồ 300 nhà các người. Ông nói bậy, con gái ta là khuê nữ, tuyệt đối không phải 300 gì cả. Ông dám ăn nói lung tung, ta liều mạng với ông. Ông, đồ già đáng chết. Ông không giảng võ đức, đánh vào hạ tam lộ của ta.
Sao ta cảm thấy trên đầu mình mọc thêm cái sừng rồi, lạnh lẽo ấm áp. Ái da, sao ta cảm thấy đầu ta cũng xuyên không rồi vậy? Người đâu? Mau gọi người. Lão Liêu kia, ta không cho phép con trai ta cưới người đàn bà chanh chua nhà ngươi. Ngươi dám hại ta? Sao ngươi độc ác vậy? Ngươi, đồ già kia. Ta muốn hại ngươi, ta cũng sẽ khiến bản thân bị xuyên thủng sao? Ta nói lại lần nữa cho người biết, con gái ta không phải là người chanh chua. Ai nói không phải? Con nói không phải là người chanh chua. Tự ngươi xem đi. Chà, trưởng bá, mọi người nhịn chút, con đến cứu mọi người đây. Dừng. Con gái, không được chém. Con gái, chúng ta đều là người nho nhã. Chúng ta phải dùng cách của người nho nhã để giải quyết. Cha đã mời thần y rồi, sắp đến rồi. Đợi họ đến thì chúng ta nguội lạnh từ lâu rồi. Lão phu ta cả đời tu võ đạo tiên tông. Ta không sao. Đại chất nữ, chặt. Chà, người tin con đi. Chặt bếp yêu thương rút ra. Các người đều có thể sống. Còn chặt đây. Chậm. Thân thương xuyên thấu, não cung tùy hải, dựa mã lực đoạn thương. Cái này còn chưa kịp rút ra, tùy hải đã vỡ. Như vậy chắc chắn phải chết. Hơn nữa cây thương này không phải vật phàm trần, tự mang tà khí. Cho dù rút ra cũng là thập tử vô sinh. Theo các người nói như vậy, cây thương này dù rút hay không rút, cha ta và Trương bá đều chắc chắn phải chết. Không phải, các ngươi đều lớn tuổi như vậy rồi, còn làm cái trò này nữa. Thật á? Không phải, lão đầu, thương này của các ông xuyên qua đầu, không đau à? Ngươi cái người này, rốt cuộc có giáo dưỡng hay không vậy? Không thấy, người ta sắp chết rồi, còn đứng đó mà nói mát nữa. Không phải, cô cũng biết người ta sắp chết rồi, còn không mau rút ra, mau cứu người đi. Thằng nhãi danh từ đâu tới, dạy bảo chúng ta làm việc à? Cây thương này, rút ra là chết. Cút. Hai vị gia chủ, thời gian của các người không còn nhiều đâu, vẫn nên tranh thủ thời gian, dặn dò hậu sự đi. Ta chỉ vào xin bát nước uống thôi, lại đập cả bát của ta rồi, còn mắng người nữa. Hơn nữa, người này rõ ràng còn cứu được, sao lại phải dặn dò hậu sự? Có thể cứu được. Tiểu huynh đệ, người chính là thần y của Y Đại Tiên Tông sao? Ta không phải thần y gì cả. Ta chỉ là một tiểu đồ đệ, tu tiên trên núi Ngọc Kinh thôi, đọc qua vài quyển sách y, Ngọc Kinh Sơn. Ngọc Kinh tiên nhân truyền lời nói có một vị đệ tử đại tu vi muốn đến nữ gia chúng ta thành hôn. Chẳng lẽ chính là ngươi sao? Ngọc Kinh tiên nhân bảo ta ở đây đợi con trai ta đến đoàn viên, nói con trai ta đã đạt tới tu vi Đại La Thánh Cảnh. Chính là ngươi, Đại La Kim Tiên. Không phải, ta tuy cũng xuống đây tìm thân kết hôn, nhưng tu vi của ta rất thấp. Ông nội ta nói ta còn không bằng một con chó trên núi nữa. Ta chắc chắn không phải là các người đang tìm. Nếu trước khi chết được gặp mặt con trai một lần thì cũng đáng. Nhưng bây giờ sợ là không gặp được rồi.
Hàm Yên à, cha chết rồi, con phải nhớ kỹ là phải thành hôn với đệ tử Ngọc Kinh Sơn đấy. Đó là những tiên nhân có tu vi cao, là quý nhân của Liễu gia ta đó. Sau khi con gả cho hắn, thì tổ tiên ta ở dưới suối vàng cũng sẽ cười thành tiếng. Đã nói rồi, mặc dù ta không phải là người mà các người tìm, nhưng vết thương này của các người ta có thể cứu. Ta tu y tiên 300 năm, chưa từng thấy xuyên thủng não cung tùy hải mà còn sống được. Ngươi hiểu chút kiến thức y thuật mà dám ăn nói lung tung ở đây. Không sai, trong y đạo tiên tịch từng có ghi chép, vết thương xuyên não như này chỉ có thể giữ lại một người. Trương gia chủ và Liễu gia chủ chỉ có thể sống một người thôi. Ta thật sự có thể cứu. Trên Ngọc Kinh Sơn kia, 2 con lợn rừng bị thợ săn bắn thủng đầu, ta còn có thể cứu sống được. Cái gì? 2 con lợn rừng? Người bắn người? Ý ta là, để ta thử xem, 2 ông già này ta thật sự có thể cứu. Dạo chó vừa thôi, đây là đại sự liên quan đến tính mạng con người. Để ngươi thử xem sao. Chuyện này có thể chết người đấy. Ngươi gánh nổi không? Trương gia chủ, Liễu gia chủ, các người nói xem, tin chúng ta hay tin hắn? Tuy rằng ta lần đầu gặp tiểu huynh đệ này, nhưng mà có một cảm giác thân thiết khó tả. Tiểu huynh đệ, ngươi thật sự chắc chắn chứ? Yên tâm đi, ta thường xuyên chữa bệnh cho người trên núi. Nhưng ông nội ta nói, tu vi của ta còn thấp, y thuật không tinh, chỉ có thể chữa loại vết thương đơn giản xuyên thấu cơ thể này thôi, như mấy bệnh đau đầu, cảm sốt, loại đó, bệnh vô hình vô dạng, ta không chữa được. Mấy thứ đó khó chữa lắm, dùng sai thuốc là chết người đấy. Mấy thứ đó ta không đụng vào đâu. Đau đầu cảm sốt khó chữa, xuyên thủng đầu dễ. Nói bậy bạ gì vậy? Đau đầu cảm sốt có chết người được không? Không biết đang nói bậy bạ gì nữa. Ta thấy thằng nhãi này đúng là điên rồi. Thời gian của các người không còn nhiều đâu. Chọn chúng ta hay chọn hắn? Chọn các ngươi hay chọn hắn? Úi dào, chọn các ngươi. Hai chúng ta chỉ có thể sống một. Chọn hắn. Các ngươi lại nói hắn là kẻ lừa đảo. Thôi thì cùng sống đi. Chỉ có thể sống một người. Ai chết mà chẳng muốn sống. Ta chọn tiểu huynh đệ. Đại tiểu thư, đây là Liễu gia. Dù Trương gia chủ chọn hắn, nhưng quyền quyết định cuối cùng vẫn là ở cô. Ta không thể mạo hiểm. Liễu gia không thể có người chết. Ta chọn. Đại tiểu thư vẫn có mắt nhìn. Ta chọn họ. Họ chỉ có thể cứu sống một người thôi. Mạng của cha cô là mạng, mạng của lão kia không phải là mạng sao? Ta đã nói Liễu gia không thể có người chết. Hiểu rồi. Trương gia chủ, xin lỗi ông. Chỉ có thể rút khẩu thương này từ đầu bên này mới có thể bảo toàn mạng cho Liễu gia chủ. Nhưng ta không muốn. Để ta giúp, được. Á đầu quá. Trời ơi, ta còn chưa gặp lại đứa con trai mất tích 20 năm của ta. Ta cứ thế mà chết sao? Ta không cam tâm. Ông ấy giống cha ta, đều là 20 năm chưa gặp con trai, cứ thế mà chết. Thật đáng tiếc. Đau, đau, đau. Dừng lại. Đầu ta sắp đứt ra rồi. Liễu gia chủ, ông cố gắng thêm chút nữa. Chúng ta sắp rút ra được rồi. Nhanh, nhanh, nhanh. Mau dừng tay, mau dừng tay. Các người không phải đang cứu người. Bọn thương sắp rút ra được rồi. Ngươi lại cắt ngang pháp thuật. Ngươi muốn đẩy Liễu gia chủ vào chỗ chết sao? Rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Liễu gia không có ân oán gì với ngươi. Tại sao ngươi lại hãm hại cha ta? Kẻ hãm hại là bọn chúng. Cây thương này dù rút từ đầu nào, hai người này đều phải chết. Đây là ngân xả yêu thương. Đánh rắn phải đánh vào chỗ hiểm. Chỉ có ở chỗ hiểm chặt ra đồng thời rút mới có thể cứu người. Chặt ra, ngươi nói dễ dàng quá. Đây là nhíp xe tải Vino đúc thành. Đừng nói là mấy tiểu tiên chúng ta, ngay cả địa tiên truy tổ ông ta cũng không chặt nổi nhíp xe tải Vino Á.
Bây giờ địa tiên yếu vậy sao? Ta ở trên núi chặt củi luyện đan, chặt chính là nhíp xe tải Vino này. Ông nội nói thứ này giòn lắm. Cho dù là con chó luyện vài năm, tùy tiện cũng có thể chặt được. Từ nhà ngươi. Ngươi đang nói móc người khác đấy à? Nói chúng ta là chó. Ta không có ý đó. Ta là nói ta chỉ tu luyện 20 năm, tùy tiện đều có thể chặt được. Như các ngươi tu luyện mấy trăm năm y tiên, vậy sao có thể không làm được chứ? Này, tiểu huynh đệ, nếu ngươi thật sự có thể chặt được cây thương này, cứu được tính mạng lão phu nguyện đem tiên duyên chân tàng nhiều năm của ta đều cho ngươi. Liễu gia chủ, ngươi còn tin lời hắn nói thật à? Nhíp xe tải Vino này, nếu không phải Đại La Thánh Cảnh đến, bất kỳ ai cũng không chặt nổi, không rút cũng chết. Chi bằng đánh cược một phen. Ta tin tiểu huynh đệ này không nói dối. Chặt. Hắn mà chặt không được, xem hắn biện minh thế nào cho lời nói dối của mình. Sao họ đều có vẻ mặt này vậy? Ông nội nói, chuyện con chó cũng làm được, khó lắm sao? Ta cảnh cáo ngươi, hôm nay ngươi mà không chém đứt được cây thương yêu này, hoặc là cha ta có bệnh hệ gì, ngươi đừng hòng bước ra khỏi cổng Liễu gia. Chém đứt một cây thương, chuyện đơn giản như vậy, sao bọn họ nói khó thế? Lẽ nào ông nội gạt ta? Không thể nào. Sao ông nội lại gạt ta được? Chắc chắn là ghi chép dân gian về nhíp xe tải Vino có sai sót. Ta bắt đầu đây. Tiểu huynh đệ, bắt đầu đi. Ta tin được ngươi. Mạng này của ta giao cho ngươi. Yên tâm đi lão đầu. Hôm nay ta mà không lấy được cây thương này khỏi đầu ngươi, ta sẽ cắt đầu ta xuống, tặng cho ngươi. Này, dừng tay, nhóc con. Ngươi làm gì vậy? Chém nhíp xe tải Vino, không có pháp khí à? Ngươi đừng nói với ta là ngươi định dùng tay không chém đó chứ? Pháp khí gì, còn cần pháp khí? Ta ở trên núi đều dùng tay bẻ gãy. Chỉ cây thương này thôi, ta dùng một tay chém là đứt. Ngươi định dùng tay không cắt đứt vật cứng nhất trên đời này? Không thể nào, không thể nào. Không có pháp khí, thiên tiên cũng không làm được. Đâu đến mức khoa trương vậy. Người tu vi hạng bét như ta, một tay chém là đứt. Nếu là thiên tiên đến đây, không phải là chuyện dễ đâu. Vậy mà đứt rồi. Tay không bẻ gãy thương. Đừng nói là nhíp xe tải Vino, dù là trường thương bình thường nhất, người cũng không bẻ gãy được. Đúng vậy, không thể tin hắn. Đúng vậy, Liễu gia chủ, một trường này của hắn, yêu thương không đứt, nhưng thân thương rung động, tự hại chấn thành đầu hũ. Vậy thì thần tiên khó chữa. Các người có phải chỉ nghĩ cứu mạng hắn, không nghĩ cứu ta đúng không? Tiểu huynh đệ, chém. Chết thì cùng chết. Lão già, ta đã nói, hai người các ngươi đều không chết, ta sẽ cứu người ngay. Dừng tay. Dừng tay. Đứt rồi. Ấy, thật sự đứt rồi. Vậy mà thật sự đứt rồi. Tiểu thần tiên, ngươi thật là thần nhân. Tay ngươi làm thế nào vậy? Bàn tay này nhìn không có gì khác biệt mà. Ta đã nói nhíp xe tải Vino rất giòn, khẽ chém là đứt. Cho dù là tu luyện pháp khí mấy trăm năm, chém vào nhíp xe tải này cũng không có chút dấu vết nào. Sao hắn có thể dùng tay chém là đứt? Cha ta tự nhiên bị thương xuyên đầu, ngươi lại tự nhiên đến nhà ta. Đây là cây yêu thương, mà ngươi lại là tu sĩ trên núi. Đại tiểu thư, ý cô là gì? Ta chỉ là tình cờ đi ngang qua. Cô nghi ngờ yêu thương này là ta làm, khó trách. Có thể trẻ yêu thương, thì ra ngươi là kẻ chủ mưu. Trên yêu thương này nhất định đã động tay động chân. Yêu thương này vốn dĩ đã gãy. Cái gì? Thì ra ngươi chính là kẻ hãm hại Liễu gia ta. Tiểu huynh đệ, ta với ngươi không oán không thù. Ngươi hại ta để làm gì? Đúng vậy, ta hại ngươi, ta được gì chứ? Hơn nữa, nếu ta thật sự muốn hại ngươi, cứu ngươi làm gì? Ôi, lão Liễu, ngươi nói gì vậy?
Nếu hắn muốn hại chúng ta, vừa nãy hắn chỉ cần động tay vài cái, đầu óc hai ta đã thành đậu hũ rồi. Trương gia chủ, này, ngươi đừng bị vẻ bề ngoài của hắn lừa gạt. Hắn cứu các người sao? Đâu có. Yêu thương này chẳng phải vẫn cắm trên đầu các người sao? Tiếp theo là chuyện đơn giản nhất. Chỉ cần 2 cây thương này từ trên đầu bọn họ rút ra là được. Rút thương mới là nguy hiểm nhất. Ngươi lại nói là đơn giản nhất. Đầu là phủ của nguyên thần. Khi rút thương, hứng lực hơi sơ sẩy một chút thì nguyên thần sẽ tan nát. Dù cứu được thì cũng chỉ là người sống đời sống thực vật thôi. Hợp tu vi mấy trăm năm của hai ta cũng chỉ có thể bảo vệ nguyên thần không tan, tà khí không xâm nhập. Ngươi tu vi chưa đủ mà dám ăn nói ngông cuồng, còn muốn cứu 2 người. Thật là đơn giản nhất. Cái ngân xà yêu thương này đã bị ta đánh gãy từ chỗ yếu rồi, yêu lực hoàn toàn không còn. Bây giờ rút ra sẽ không khiến nguyên thần tan nát. Ta rút cho các người xem. Tiểu huynh đệ, ngươi yên tâm đi. Cho dù ta chết thì đó cũng là kiếp số của ta. Rút. Sinh tử có số. Tiểu huynh đệ, động thủ đi. Được. Đau quá. Xong rồi. Một lần mất 2 mạng. Chuẩn bị hậu sự đi. Ôi, chuẩn bị hậu sự đi. Thằng nhãi, bất kể ngươi là ai, nếu không cứu được cha ta, ta nhất định tự tay chém đầu ngươi. Xong rồi. Dùng sức mạnh rút bừa, đầu vỡ xương nứt. 2 vị gia chủ sắp không trụ được nữa rồi. Cái yêu thương đáng chết gì thế này, khó rút hơn cả tên trúng đầu lợn rừng. Rút ra rồi. Thật sự rút ra rồi à? Tiểu thần tiên. Vậy mà không sao, vẫn còn sống. Tiểu thần tiên, ngươi thật là cao tay mà. Không ngờ thằng nhóc này trông không ra gì, lại có vài thủ đoạn đấy. Đây chỉ là hồi quang phản chiếu thôi. Yêu thương rút ra, tà khí khó trừ, tà khí nhập não, nguyên thần tàn rã. 2 vị gia chủ này vẫn phải bỏ mạng thôi. Không chết được đâu. Muốn trừ tà khí hộ nguyên thần, 2 viên kim đan là đủ rồi. Thiên nguyên kim đan. Đây chính là người thường ăn và sống thêm 360 năm. Tiên nhân ăn 1 viên tăng 1 bậc cảnh giới đây. Thiên nguyên kim đan, người lấy đâu ra vậy? Sao lại ngạc nhiên thế? Trên núi, ông ta phạt ta đốn củi nấu cơm, tùy tiện hầm trong nồi sắt đấy. Trong nồi sắt, cái thứ này rất quý giá, rất mới lạ sao? Rất hiếm lạ, rất quý giá sao? Ái ra, ngươi bỏ chữ sao đi. Đây là thứ mà Thượng Tiên Đại La Thánh Cảnh mới luyện được đấy. 2 vị thần y, thiên nguyên kim đan, quý giá như vậy, sao các người có thể chắc chắn thứ hắn cầm là thật, chứ không phải ma phẩm? Loại đan dược mà giới ai làm được này? Ai lại làm hàng chất lượng cao chứ? Chẳng phải lãng phí nguyên liệu sao? Cái hố trên đầu ta biến mất rồi. Ái ra, thần kỳ thật. Cơn đau của ta hoàn toàn biến mất rồi. Ôi chao, tiểu thần tiên, thật là thần.
Tiểu thần tiên, ẩn cứu mạng, không biết lấy gì báo đáp. Đợi khi ta đón được cái đứa con đại la thánh cảnh của ta sẽ bảo nó quỳ xuống dập đầu với ngài một cái. Được một tu sĩ đại tu vi như vậy quỳ lại, có thể sánh bằng trăm năm tiên duyên phúc báo. Trương gia chủ, mau đứng lên đi. Thật sự không cần đâu. Cái bạn yêu thương này chỉ là tiện tay thôi. Còn về đan dược kia không đáng tiền, không cần báo đáp. Trừ tà khí, hộ nguyên thần, gọi người chết sống lại, liền da liền thịt, không sai được. Đây chính là thiên nguyên kim đan. Thật đó. Chỉ có 2 người bọn họ, nửa viên là đủ rồi. Vậy mà hắn lại cho họ 2 viên. Đây là bảo vật vô giá hiếm có trên đời. Ông nội nói, kim đan này là thứ không hiếm có nhất trên núi. Tu sĩ luyện khí tầng 1 cũng luyện được. Sao đến chỗ bọn họ lại thành vô giá chi bảo rồi? Các người không đùa với ta đấy chứ? Đều nói của hiếm thì quý, nhưng kim đan này trên người ta toàn là thứ để giải buồn ăn vặt thôi. Ngươi không đùa đấy chứ? Kim đan này trên thiên cung 1 năm mới luyện được mấy chục viên thôi đó. Người dưới cảnh giới lục địa thần tiên còn không có tư cách nhìn thấy nước kìa. Đương nhiên là thật rồi. Mọi người cũng đếm thử đi. Hành ra, tạo nghiệp. Tạo nghiệp quá. Kim đan này mỗi viên đều là cả trăm năm tù vì đó. Không mở đàn, không tế trời, mà cứ thế ăn. Phí phạm của trời quá. Phí phạm cái gì chứ? Ta có đầy đây này. Này, mọi người xem này. Hắn ta lấy kim đan dễ như lấy hạt đậu nành vậy. Cái đạo tâm của lão phu sắp sụp đổ rồi. Có thể coi thiên nguyên kim đan như vật tầm thường, kiểu tu sĩ bình thường không làm được đâu. Hắn và vị đi ra từ Ngọc Kinh đến ra ta thành thân, đệ tử đại tu vi kia có quan hệ gì không nhỉ? Sụp cái gì mà sụp? Lần này ta xuống núi tiện tay vốc một nắm. Mọi người thấy hiếm lạ thì cho mọi người hết. Cả nắm này cho mọi người hết. Đây có thật không? Nhiều như vậy đều cho ta hết sao? Tiểu huynh đệ hào phóng vậy. Rốt cuộc là lai lịch gì? Con trai ta là đại tu vi, nhưng cảm giác tu vi của hắn cũng không thấp. Sao càng ngày càng cảm thấy Ngọc Kinh tiên nhân miêu tả con trai ta giống hắn như vậy. Kim đan này ăn 1 viên hơn cả trăm năm tu luyện, ăn hết tu vi tu luyện ngàn năm. Lão phủ ta có hy vọng thành tiên rồi. Tiểu thần tiên đại ân, y đạo tiên tông ngày sau nhất định báo đáp. Tiểu thần tiên, ngay cả 2 vị thần y đều gọi hắn là tiểu thần tiên. Chẳng lẽ hắn thật sự là thâm tàng bất lộ, hay là ta nhìn lầm rồi? Tiểu thần tiên, lão hủ dám hỏi ngươi, cây yêu thương này nó đến từ đâu vậy? Sao từ trên đầu 2 người chúng ta xuyên qua vậy? Ta không phải thần tiên gì cả. Ta không biết. Có lẽ là nhà các ngươi chưa phải ta vật gì rồi. Thôi được rồi, giúp người giúp cho chót. Ta mang theo mấy khối sơn môn ngọc thạch các ngươi để trong nhà, có thể trừ tà. Hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Trương Dịch. Ngươi tên là Trương Dịch? Đúng vậy, ta tên là Trương Dịch. Trương gia chủ, sao ông kích động thế? Cậu thật sự là Trương Dịch à? Liễu gia chủ, sao ông cũng kích động thế? Cứ như là thấy con rể của ông vậy. Cậu có thể không nhận cậu là con rể của ông ấy, nhưng cậu phải nhận ta chứ. Con trai, ta là cha của con đó. Ta mới là cha ông. Ông già này, ta tốt bụng cứu mạng ông. Ông không cảm kích báo đáp thì thôi đi, sao còn mắng người khác? Tiểu thần tiên à, ông ấy thật sự không mắng người. Đúng là con trai của ông. Cậu là con trai của ông ấy, còn là Liễu gia ta mở rộng cửa đón con rể quý nữa chứ. Không thể nào. Người mà các người chờ đợi là thánh cảnh đại tu vi, còn ta đến nửa điểm căn cơ tu tiên cũng không có. Chắc chắn không phải người các người tìm. Cha chắc chứ. Người mà con phải thành thân cùng chẳng phải là người lúc nào cũng sắp thành tiên đại tu sĩ sao? Hắn mồm mép nhảy thế này không giống. Trời ơi, con bé lúc này. Con xem này, bát tự tinh thần trên này giống hệt như Ngọc Kinh tiên nhận nói. Chính là hắn. Từ lần đầu tiên ta thấy con đã biết rồi. Ta cảm thấy đặc biệt thân thiết. Cảm giác của ta không sai. Con thực sự là con trai ta à?
Các người mà các người phải chờ đợi có tu vi cao là ta, không thể nào. Ta chỉ là phế vật tu tiên, có phải không? Ông nội nói sai với các người rồi. Chi bằng đưa hắn đến tông tử. Nếu hắn thật sự là tiên nhân có tu vi cao, vậy hắn chính là quý nhân của Liễu gia ta. Lão tổ tông nhất định sẽ hiển linh. Nói đúng, thần linh của tổ tông sẽ không sai đâu. Này, tiểu thần tiên à, ngươi, nếu thật sự là người có tu vi cao, vậy thì thần linh của lão tổ tông chúng ta nhìn là biết. Lão Liễu, hậu viện nhà ngươi cháy rồi kìa. Chà, đó là tông tử, là lão tổ tông, nơi thần linh an nghỉ. Sao các người còn bình tĩnh vậy? Nơi ngủ của lão tổ tông nhà các người cháy rồi kìa, mau đi cứu hỏa đi. Đó không phải là cháy, là tổ tông hiển linh, là Liễu gia chúng ta. Mộ tổ bốc khói xanh rồi. Tiểu thần tiên là tiểu thần tiên, ngươi thật sự là người có tu vi cao, là quý nhân của Liễu gia chúng ta. Không sai đâu. Gì cơ? Mà tổ nhà các người bốc khói xanh là vì ta ư? Không thể nào. Đệ tử Huyền Âm Tông Cố Thiếu Khanh tuân lệnh môn phái, đặc biệt mời Liễu Thị Tĩnh Châu gia nhập môn phái tiên đạo. Này, ngươi xem, ta đã nói rồi mà, mộ tổ nhà các người bốc khói xanh chắc chắn không phải vì ta. Quý nhân thật sự của Liễu gia các người đến rồi. Liễu gia chủ, việc đại tiểu thư bái sư Huyền Âm Tông, lão tổ đã đồng ý, đặc biệt mời đại tiểu thư đến tông môn kiểm tra tư chất. Đây quả thật là đại hỷ của gia môn. Lẽ nào tổ tông hiển linh thật sự là vì chuyện này sao? Tiểu thần tiên, lẽ nào hắn chỉ là cùng tên cùng họ cùng bát tự với con trai ta? Không phải con trai ta mà ta tìm kiếm 20 năm sao? Ta đã nói rồi mà, một kẻ ăn xin, mồm mép tép nhầy, tướng mạo tầm thường, sao có thể là quý nhân của Liễu gia ta được? Cứu người, phần lớn là kỳ môn dị thuật. Viên kim đan này cũng chưa chắc là của hắn. Nói về quý nhân, ta chỉ nhận một người, đó chính là tu tiên kỳ tài, Cố Thiếu. Liễu gia chủ, theo như ước định, nếu hôm nay không có tiên nhân đại tu vi đến nhà ông dạm hỏi, ông phải đồng ý chuyện hôn sự của ta và Hàm Yên. Nếu ông định nói thằng nhãi gân cốt thô kệch, căn cốt tầm thường này là quý nhân của Liễu gia các người, ta không tin đâu. Này, hắn còn nói ta căn cốt tầm thường, không có tu vi cao. Giờ các người tin chưa? Ta không phải người các người chờ đâu. Khoan đã. Tiểu thần tiên, Ngọc Kinh tiên nhân sẽ không nói dối đâu. Ta chắc chắn người chính là đại quý nhân của Liễu gia ta. Ngươi nhất định là ẩn giấu tu vi của mình rồi. Ẩn giấu? Tu vi còn ẩn giấu được à? Ông đùa gì vậy? Nếu ta thật sự có đại la thánh cảnh, ta đã lên trời làm thần tiên rồi. Tiểu thần tiên, người nhất định phải nói thật đó. Chuyện này liên quan đến vận mệnh trăm năm của hai nhà Trương Liễu, không được sơ suất đâu. Ông có bảo ta nói lại 10 lần nữa. Ta cũng không có tu vi cao đâu. Các người không thể vì ta đẹp trai muốn chiêu ta làm con rể mà bắt ta thừa nhận những chuyện hoang đường này chứ. Ta nói cho các người biết, ta rất chắc chắn, nhất định và khẳng định. Các người tìm nhầm người rồi. Thằng gái này là ai vậy? Sao có thể khiến Liễu gia chủ một lòng tin chắc hắn chính là quý nhân của Liễu gia chứ? Này, đồ vô liêm sỉ, ai muốn tuyển ngươi làm con rể? Ngoại trừ vị quý nhân từ đại la thánh cảnh kia, ở đây người đáng để Liễu Hàm Yên ta trèo cao chỉ có một mình Cô Thiếu. Tư chất thánh nữ của Liễu Hàm Yên đối với việc tông chủ lên đỉnh thiên đạo cảnh vô cùng quan trọng. Lừa cô ta vào tông môn tuyệt đối không thể để thằng nhóc này phá hỏng. Hay là đấm chết hắn luôn đi. Tu vi của hắn thế nào? Một quyền ngàn cân lực đạo của ta nện vào người, thử một chút là biết ngay. Ngươi bị bệnh à? Ngươi đánh ta làm cái gì? Ta đã nói rồi, ta không có tu vi. Một quyền của ngươi mấy ngàn cân, ngươi đánh chết ta thì sao? Ngươi yên tâm, ta sẽ tránh chút yếu hại của ngươi, sẽ không lấy mạng ngươi đâu. Tiểu thần tiên, cứ để cậu ta đo thử đi. Ta cũng muốn biết ngươi và con trai 20 năm mà ta chờ đợi có phải là cùng một người không? Đúng vậy tiểu thần tiên, nói có lý đó. Cô Thiếu dù sao cũng là tu sĩ tiên môn, ra tay biết nặng nhẹ. Một quyền này chỉ đo tu vi, sẽ không làm tổn thương đến thân thể của ngươi đâu. Ngươi cứ yên tâm đi. Vậy nói như vậy nhé, chỉ đánh một quyền thôi, chỉ cần chứng minh ta không phải người các người đang tìm. Vậy thì thả ta đi, các người không được cản ta nữa. Nhất định không nuốt lời. Thằng nhãi danh, ngươi chết chắc rồi.
Ông trời phù hộ, cú đấm này của hắn không giết được ta. Cổ thiếu, ngươi đấm xong rồi à? Sao cứ như gãi ngứa vậy? Chẳng có cảm giác gì cả. Ta tung một quyền bằng 5 thành lực, sắt đá cũng vỡ tan. Hắn ta lại không hề hấn gì. Ôi chao, Tiểu Thần Tiên, ngươi thật là quá phi thường. Cổ thiếu là đệ tử tiên môn, một quyền này có sức mạnh vô cùng. Ngươi có thể đỡ được một quyền này, đủ để chứng minh ngươi là một người tu vi cao cường. Con trai. Ấy ấy, ông đừng có gọi bậy. Ông có phải cha ta không? Còn chưa chắc đâu. Cổ thiếu, ngươi nói cú đấm này thật sự dùng sức rồi à? Đúng vậy cổ thiếu, ta đã chứng kiến thần lực của ngươi, đến thép cũng có thể đấm nứt. Nhưng mà hắn sao lại không hề gì vậy? Nói thật thì mặt mũi tông môn coi như mất hết rồi. Cú đấm này của ta căn bản là chưa dùng sức, chỉ là muốn thử xem hắn có can đứng ở đây không, để tránh cú đấm tiếp theo của ta đánh hụt. Ta sẽ dùng hết sức đấy. Được thôi, đến đi. Cú đấm này ta đã tung hết 10 phần công lực. Ta không tin ngươi còn chịu được. Bây giờ sức lực của đệ tử tiên môn đều nhỏ vậy sao? Cổ thiếu vẫn còn đang thử gan ta à? Thử cái đầu ngươi. Ta đã tung hết 10 phần công lực, ngươi vẫn không hề hấn gì. Thằng nhóc này là yêu thuật gì vậy? Không hề hấn gì. Không hề hấn gì à? Tiểu Thần Tiên, bây giờ cậu nên thừa nhận cậu là người ta đã 20 năm rồi có đúng không? Ta thừa nhận cái gì chứ? Sao ông biết cổ thiếu có dùng hết sức trong cú đấm này hay đang thử gan ta thì sao? Cổ thiếu, cú đấm này của ngươi trông không giống như không dùng sức chút nào. Chẳng lẽ hắn thật sự là vị cao nhân tu vi đại la thánh cảnh kia? Hắn là cái rắm. Cú đấm này ta không muốn lấy mạng hắn, chỉ dùng một thành công lực hắn có thể chịu được, cùng lắm cũng chỉ là luyện khí kỳ. Tiểu tu sĩ tầng 5, tiểu đồng mới vào tiên môn 10 ngày cũng có thể đạt được trình độ này. Đại la thánh cảnh, hắn còn kém xa lắm. Nghe thấy chưa? Nghe thấy chưa? Ta đã tu luyện 20 năm rồi, mới luyện khí kỳ tầng 5. Sau này đừng ai nói ta là đại la thánh cảnh gì nữa, thật mất mặt. Cha thấy chưa? Hắn căn bản không phải là quý nhân của Liễu gia chúng ta. Vị quý nhân kia căn bản không thèm để mắt đến Liễu gia chúng ta, nên không đến, không thể nào. Ngọc Kinh tiên nhân sẽ không nói dối. Kìa, Tiểu Thần Tiên, luyện khí tầng 5 mà ngươi cũng đỡ được một quyền này của cô thiếu. Sao ngươi biết tu vi của ngươi không phải là trên luyện khí tầng 5 chứ? Ta đề nghị để cô thiếu dùng hết 10 phần lực đạo. Ngươi thử lại lần nữa đi. Đồng ý. Người ăn đòn là ta. Các người đồng ý cái gì chứ? Lỡ như cổ thiếu một quyền này đánh chết ta thì sao? Liên quan đến tính mạng, ta không đồng ý. Còn nữa, ta tốt bụng cứu tính mạng hai người các ngươi. Ta không cầu các người báo đáp, chỉ cầu các ngươi đừng hại ta. Đừng hại ta. Cáo từ. Đo hay không đo, cái này không đến lượt người một quyền này. Nếu đo ra người là quý nhân của Liễu gia ta, Liễu Hàm Yên cam tâm bồi thường. Nếu không phải ngươi muốn bồi thường Liễu gia, chúng ta cũng bồi thường nổi. Cổ thiếu, đo lại đi. Nhóc con, ta dồn 10 năm tu vi vào một chỗ, đánh hết ra. Không tin không đánh chết được ngươi. Đừng. Đừng. Thấy ma rồi. Một quyền này của ta, Lục Địa Thần Tiên cũng phải thổ huyết. Sao hắn có thể không hề tổn hại? Sao ta lại không sao? Ta thật là số lớn mạng lớn. Chẳng lẽ là ông nội ở trên phủ hộ ta? Ái ra, Tiểu Thần Tiên không sao. Lần này ngươi không giấu được nữa rồi. Ngươi cứ thừa nhận đi. Đúng vậy, ta không thừa nhận được chút nào. Trong này chắc chắn còn có nguyên nhân khác, ta biết rồi. Nhất định là hắn vừa nãy đã ăn viên kim đan, có kim đan chi lực hộ thể, ngoại lực bất xâm, thì ra là vậy.
Có kim đan chi lực hộ thể, đừng nói một quyền, chính là 10 quyền, ta cũng không làm ngươi tổn hại chút nào. Ta đã nói rồi mà. Tu vi của ta thấp như vậy, sao có thể đỡ được? Cố thiếu ngàn cân trọng quyền, đều là công lao của kim đan. Ồ, ý của ngươi là trước khi kim đan chi lực tàn đi, không có cách nào thực sự đo ra tu vi của ngươi. Cho dù kim đan chi lực hộ thể, cũng không nên có phản vệ mạnh như vậy. Nếu tu vi của hắn không cao, vậy thì là tu tiên thánh thể. Trên đời này ngoài ta ra, không thể có thiên tài tu tiên thứ hai. Hắn phải chết, có phải hay không? Đến Huyền Âm Tông ta, hỗn độn kiếm bi, một lần đo là biết. Đúng vậy, bảo vật chấn tông của Huyền Âm Tông, hỗn độn kiếm bi, 3 vạn năm đỏ từ chất, nghiệm linh căn chưa từng sai sót. Ta chỉ là đi ngang xịt đến nước, tiện thể cứu người. Sao lại dính dáng đến Huyền Âm Tông rồi? Ta không đi. Tiểu thần tiên ơi, ngươi đi đi mà. Đi rồi, nếu đổ ra ngươi không phải là đứa con trai ta tìm 20 năm, ta cũng cam lòng. Tiểu thần tiên à, chỉ tốn của cậu nửa ngày thôi. Nếu thật sự đo ra tu vi của cậu thì càng tốt. Nếu đo không ra, ta cũng từ bỏ ý định này. Chứng tỏ cậu và Liễu gia chúng ta thật sự không có duyên. Ta sẽ không cản cậu nữa. Ông nội mắng ta là phế vật, chắc chắn không sai. Thôi được, đi thì đi, bọn họ muốn biết, ta sẽ chứng minh cho họ thấy. Được, đi thì đi, nhưng các người đừng hối hận, bởi vì ta sẽ làm tất cả các người đều thất vọng. Đệ tử đời thứ 9 của Huyền Âm Tông, Cố Thiếu Khanh, cung thỉnh 3 vị đại tông sư. Sao người không quỳ? Tiểu tử, ngươi mù à? Không thấy chúng ta đang cung thỉnh 3 vị đại tông sư sao? Còn không mau quỳ xuống trước khi xuống núi. Ông nội ta nói với ta rằng đầu gối này của ta có họa phúc, trừ cha mẹ và nhạc phụ ra không được quỳ ai cả, nếu không sẽ gặp đại họa. Người xả chó, một tiểu đồng tu vi thấp kém như ngươi được quỳ 3 vị đại tông sư, đó là phúc khí của ngươi. Quỳ. Lời nói dối nực cười như vậy mà ngươi cũng bịa ra được, còn không quỳ, đại họa đến đầu người đó. Mau quỳ. Tiểu thần tiên, 3 vị đại tông sư này tu vi kim tiên cảnh, xứng đáng với một quỳ của ngươi. Quỳ đi. Là các ngươi cứ bắt ta quỳ, lát nữa có chuyện gì xảy ra trách ta. Vừa nãy chuyện gì vậy? Mặt đất này sao đột nhiên rung chuyển một chút vậy? Là động đất sao? Không phải động đất, là 3 vị tông sư nghe thấy lời thỉnh cầu của chúng ta xuất quan chủ trì lần đó từ chất này. Quả nhiên là đại tông sư, đại tu vi. Chỉ là xuất quan thôi mà đã có động tĩnh lớn như vậy. Tư chất của tiểu thần tiên hôm nay nhất định có thể đo được. Trời ơi, xuất quan thôi mà cũng ghê gớm vậy. Tu vi này quả nhiên còn lợi hại hơn cả ông nội ta. Nhưng mà 3 vị đại tông sư đâu rồi? Tiên môn chấn động, 3 người chúng ta không thể đạt tới tu vi này được. Chắc chắn là đại la thánh cảnh, tiên nhân hạ phàm. Chúng ta đi xem thử. Được, đi. Cái này chúng ta qua lại tông môn và tiên đạo cũng hơn ngàn lần rồi, chưa từng bị kẹt ở trên mấy thế này. Tiên Vân hôm nay sao cứng vậy? Lạ thật, hôm nay quỳ lâu vậy rồi. 3 vị đại tông sư sao còn chưa hiện thân vậy? 3 vị đại tông sư này chẳng phải đã xuất quan rồi sao? Sao còn chưa ra? Chẳng lẽ là đang làm giá với chúng ta sao? Im miệng. Huyền Âm Tông cửu đại đệ tử Cố Thiếu Khanh cũng thỉnh 3 vị đại tông sư hiện thân. Đệ tử tông môn đã quỳ cầu rất lâu rồi, nếu chúng ta còn không xuất hiện, vậy thì là sự cố của tông môn đó. Nào, 2 vị sư huynh, chúng ta nhảy thêm lần nữa. Cái này cái này điều này không hợp lý.
Ngoại trừ Đại La Thánh Cảnh, Đại Tiên Nhân Quỷ Cầu, ba người chúng ta không dám nhận, nên mới không đột phá được tầng mây tiên này. Nếu không thì không có lý do gì mà không xuống được chứ. Chẳng lẽ trong số những người quỳ dưới tông môn có tu vi cảnh giới cao hơn cả chúng ta? Đại Tiên Nhân, quỳ lâu như vậy cũng không ra. Các vị đại tông sư của tiên môn ra đỡ cũng lớn quá rồi đấy. Cái này sao đột nhiên lại xuống rồi? Chẳng lẽ là vị đại tiên nhân kia lại không quỳ nữa rồi? Ba vị tông sư đã đến, còn không bao quỳ xuống đắc tội ba vị đại tông sư. Đó là tội chết của tông môn chúng ta. Người cũng nói rồi, là tội chết của tông môn các người. Dựa vào cái gì mà định tội cho ta? Tiểu Đồng, vừa nãy chính là ngươi quỳ mà không lại. Đúng vậy. Ở đây chỉ có mình hắn quỳ rồi lại đứng lên. Thời gian cũng gấp nữa. Ngươi nói xem, người này có phải là Đại Tiên Nhân không? Một đôi mắt tuệ nhãn của ta đã tra khắp tam giới. Đại Tiên Nhân liếc mắt là có thể nhìn ra hắn căn cốt bình thường, không giống. Tiên nhân không thể chỉ nhìn vẻ bề ngoài. Xin hỏi thượng tiên, xuất thân từ tiên môn nào đến Huyền Ám Tông ta? Làm gì? Không phải. Đại tông sư, ngài gọi ai là tiên nhân vậy? Hắn ta á? Ta. Thượng tiên, ngươi đùa gì vậy? Ta có dính dáng gì đến hai chữ này đâu. Ngươi vừa quỳ, tiên vân trên trời ngưng trệ. Ngươi vừa đứng dậy, tiên vân lại tan. Bọn ta mới có thể xuống dưới. Ngươi dám nói chuyện này không liên quan đến ngươi sao? Oan uổng quá. Cho dù có tiên nhân quỳ xuống khiến các ngươi lơ lửng trên trời không xuống được, thì người đó chắc chắn không phải ta. Tuy rằng ta nghi ngờ hắn là tu tiên thánh thể, nhưng tu vi trên ba vị đại tông sư không thể nào. Tiểu thần tiên, phán đoán của đại tông sư sẽ không sai đâu. Người chính là người có tu vi cao thâm đó. Người cứ nhận đi. Sao hắn phải nhận? Đại tông sư nói chỉ là có thể thôi. Hắn có phải đại tiên nhân hay không, phải đó tu vi mới biết. Không sai. Phải được Hỗn Độn Kiếm Bi thừa nhận mới là đại tiên nhân. Chưa được Hỗn Độn Kiếm Bi thừa nhận, gọi hắn là tiên nhân, đó là sỉ nhục của tiên môn. Là các người cứ gọi ta là tiên nhân. Ta đâu phải thần tiên. Tiên môn có sỉ nhục liên quan gì đến ta? Lý không tranh không rõ. Tiên không đo lường được. Mời kiếm bìa hỗn độn. Mời thánh khí tông môn. Kiếm bìa hỗn độn. Đây, kiếm bìa hỗn độn. Tương truyền, kiếm bia được tạo ra từ thuở Hỗn Mang sơ khai, xếp vào hàng đầu trong 10 thánh khí của tiên giới. Nói không sai. Từ thiên đạo cảnh trở lên xuống đến luyện khí kỳ, kiếm bia hỗn độn này đều có thể đo ra. 3 vạn năm nay chưa từng có một sai sót nào. Kiếm bia đã xuất hiện. Hắn có tu vi cao hay không? Là tiên nhân hay kẻ lừa đảo? Đo một lần là biết. Các người ai lên trước đây? Cho dù hắn có chút từ chất tu vi, cũng tuyệt đối không phải là tiên nhân gì cả. Ta không tin. Hắn còn có thể hơn ta. Ta lên trước. Tuy không biết người giúp Thương Luyện Đan đã lừa bịp người như thế nào, nhưng ở đây ngươi đừng hòng qua mặt được kiếm bìa hỗn độn. Lừa ngươi ta không có. Ta thật sự không có mà. Tại sao ta một tu vi luyện khí kỳ, ông nội nói ta rất phế, bọn họ lại cảm thấy ta là đại tiên nhân? Trong bọn họ chẳng lẽ có người đang nói dối sao? Đệ tử Cố Thiếu Xanh xin kiếm bia hiển thị tu vi của ta, thể hiện tư chất của ta. Kim Liên thể hiện tư chất, Kim Kiếm đo tu vi. Kim Liên 7 đóa, cảnh giới kim tiên. Kim Kiếm 4 chuôi, cảnh giới lục địa thần tiên à? Tốt.
Thiếu Khanh vào tông môn ta 10 năm, đã tu thành tu vi lục địa thần tiên. Ta dự đoán, không quá 10 năm, nhất định đạt đỉnh tu vi kim tiên. Thấy chưa? Trước mặt thần khí, không dùng một chút gian dối. Ngươi đã làm giả như thế nào? Mau nói rõ ràng. Ta không làm giả. Những gì ta nói đều là thật. Là các người không tin. Cứ nói ta là thần tiên, còn bắt ta đi đo tư chất. Ta bị người che mắt quá nhiều. Nhưng ta nhìn rõ. Tuy tu vi của ta không cao, nhưng ta tin người không bằng một nửa của ta. Ta sẽ cho người thấy, ngươi không phải quý nhân của Liễu gia ta, càng không phải lương phối của Liễu Hàm Yên ta. May mà không phải quý nhân của Liễu gia các người, chút nào cũng không tiểu thư Khuê Các. Nếu mà cưới cô, ta xui xẻo 8 đời. Đệ tử mới nhập môn của tông môn Liễu Hàm Yên, mời kiếm bia hiển thị tu vi của ta, hiện tư chất của ta. Không tệ, không tệ. Mau nhìn, 6 đóa kim liên, 2 thanh kiếm vàng. Ôi, tu vi của Hàm Yên tuy có hơi thấp, nhưng tư chất chỉ kém cô thiếu một bậc thôi. Tiểu thần tiên, đến lượt ngươi luận tư chất tu vi. Ngươi nghĩ người hơn cô thiếu, và Hàm Yên chắc. Liễu gia chủ ai cho người tự tin vậy? Ta chỉ là một lượng khí kỳ nhỏ bé đi đò, chẳng phải là làm mất mặt sơn môn, làm mất mặt ông nội sao? Ta có thể không đo không? Không được. Làm sao chúng ta biết việc Thiên Vân ngưng tụ vừa rồi có liên quan đến ngươi hay không? Chẳng lẽ ngươi muốn chiếm công trời? Không, không có. Ta đã nói Thiên Vân ngưng tụ không liên quan gì đến ta cả. Tiểu thần tiên, đừng từ chối nữa. Đo đi. Ta luôn tin rằng không có chuyện trùng hợp như vậy đâu. Ngươi chắc chắn là quý nhân của Liễu gia ta. Đúng vậy. Lỡ đo ra người có tu vi cao cường, lại còn là con trai ta nữa, thì 20 năm ta khổ tìm kiếm cũng coi như có kết quả rồi. Mau đi đo đi. Đi đo đi, vừa hay cho mọi người xem. Ngươi rốt cuộc là loại hàng gì? Ngươi không phải không thừa nhận ngươi là quý nhân của Liễu gia sao? Bây giờ là cơ hội để chứng minh người đó. Muốn đi, không thể đâu. Thiên Vân ngưng tụ có liên quan đến ngươi hay không? Phải điều tra rõ ràng. Đo. Đúng vậy, không thể không đo. Đo. Là các người ép ta. Được, ta đi. Ta sẽ dùng sự thật khiến các người phải thất vọng. Kiếm bia đã có phản ứng rồi. Xem, xuất hiện mấy đóa kim liên, mấy thanh kim kiếm. Hắn có thể chịu ta 3 quyền không bị thương, chắc chắn có chút tư chất, tu vi, nhưng cũng không thể vượt qua ta được. Không đúng rồi. Kim liên đâu? Kim kiếm đâu? Sao không thấy gì hết vậy? Ta đã nói rồi mà. Hắn chỉ là một kẻ bị đuổi khỏi núi thôi, hoàn toàn không phải vị tiên nhân kia. Xong rồi, một đóa kim liên, một thanh kim kiếm cũng không có. Mặt mũi Ngọc Kinh Sơn bị ta làm mất hết rồi. Ta còn tưởng là cao nhân phương nào, hóa ra là một tên phế vật không có tư chất tu tiên. Không có tư chất, không có tu vi, luyện khí kỳ cũng không đạt. Tông môn ta tùy tiện lôi một con chó ra cũng có thể đánh cho người tơi bời. Ai ra, sao lại thế này? Chẳng lẽ là Ngọc Kinh Tiên Nhân nói sai? Hay là thật sự có chuyện trùng hợp như vậy? Là ta nhận lầm rồi. Ta đã nói ta không có tu vi cao siêu gì mà. Bây giờ kết quả cũng có rồi, ta có thể đi được chưa?
Không đúng, không đúng. Tiểu tiên sư, không phải như người nói đâu. Ngươi xem, kim liên và kim kiếm hình như sắp xuất hiện rồi kìa. Kiếm viên này linh quang lóe lên. Đúng là kim liên kim kiếm, tượng như sắp hiện ra. Nhưng đã 3 vạn năm rồi, dị trạng này vẫn là lần đầu thấy đó. Dù là kiếm bia có thể phun ra kim liên kim kiếm, cũng chỉ nên có một đóa kim liên một thanh kim kiếm. Tu vi tư chất kém nhất đẳng. Cái này, đây là kim liên. Sao còn chưa lớn bằng nụ hoa vậy? Đến kim liên nhất cấp cũng không tính. Sợ là kiếm bia, đo được ngươi chỉ có tư chất luyện khí kỳ. Phun ra một nụ hoa, thương hại ngươi. Vốn định có thêm vài đóa kim liên, không ngờ chỉ có một đóa. Thôi vậy, xem ra ngươi thật sự không phải quý nhân của Liễu gia ta rồi. Không đúng, kim liên này có dị động. Tuy là một đóa, nhưng tuyệt đối không phải nụ hoa. Ta không nhìn lầm chứ? Đây thật sự là nhất phẩm kim liên. Phải là tư chất luyện khí kỳ như thế nào mới có thể trồng ra kim liên lớn như vậy chứ? 3 vị đại tông sư, kim liên nhà các ngươi có phải ngâm nước rồi không? Mà phồng lên vậy. Cổ thiếu, chuyện này là sao? Rõ ràng là một đóa kim liên. Tại sao kim liên của hắn lại không giống của ngươi và ta? Ta vào tông môn 10 năm rồi, chưa bao giờ thấy hoa sen vàng nào lớn đến vậy. Đây chẳng lẽ là luyện khí kỳ, tư chất cao nhất sao? Một đóa kim liên này lớn gấp 9 lần kim liên bình thường. Đây có phải là cảnh giới tư chất cao nhất, thiên đạo cảnh không? Cái này không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Thiên đạo cảnh chỉ có khai thiên lập địa, thiên đạo lão tổ một người, không thể có người thứ hai được. Nhất phẩm kim liên chính là nhất phẩm kim liên. Dù có to bằng chậu rửa mặt thì nó vẫn đại diện cho tư chất kém nhất. Kìa, không thể nói như vậy được. Nếu đóa kim liên này không chỉ to bằng chậu rửa mặt thì sao? Các người xem. Cái gì? Cái này to quá. Cái này, tòa sen của Quan Âm nương nương cũng chỉ đến thế này thôi. 3 vị đại tông sư, thánh khí của tông môn các người, hỗn độn kiếm bi có phải bị hỏng rồi không? Nhà ra một đóa sen lớn như vậy, nhà nhầm rồi à? Kiếm bi tuyệt đối không thể sai. Nhưng chuyện này là sao? Dù mạnh như lão tổ tông môn, đại la thánh cảnh, thì ông ta cũng phải quy củ hành thực hiện thị 8 đóa kim liên. Nhưng một đóa kim liên lớn như vậy, ngươi giải thích thế nào đây? Thôi, đừng xoắn xuýt nữa. Dù kim liên này có lớn đến đâu thì cũng chỉ là nhất phẩm kim liên, cũng không thay đổi được tình trạng tư chất luyện khí bằng không của ta. Trừ khi cái kim liên này có thể phân ra 4, 5, 6, 7, 8 đóa. Ôi mẹ ơi, không lẽ ta nói trúng rồi hả? Kim liên là kim liên, ta chỉ nói vu vơ thôi. Ngươi không định làm thật đấy chứ? Hai vị sư huynh mau nhìn, kim liên lại biến rồi. Một cái, 3 cái, 4 cái. Nhiều quá, đếm không xuể nha. Kim liên liệt biến, hóa 10, 10 hóa trăm. Đây là điểm báo A. Tư chất tu tiên bậc nhất nha. Tư chất trên cả thiên đạo cảnh. Sư huynh nói là thằng nhóc xấu xí này tư chất tu luyện vượt qua đạo tổ, ở trên cả thiên đạo cảnh à? Ta tư chất ở trên cả thiên đạo cảnh, tư chất còn lợi hại hơn cả lão tổ. 3 vị đại tông sư, nghe câu này các người không thấy buồn cười sao? Ôi, tiểu thần tiên ơi, 3 vị đại tông sư đều đã lên tiếng rồi, chắc chắn là không sai được đâu. Chẳng lẽ ngươi còn không thừa nhận ngươi chính là quý nhân có tu vi cao thâm đó sao? Hả? Con trai, không sai. Ngươi nhận ta làm cha đi.
Ta nhận cái đầu nhà người ấy. Cái tư chất trên cả thiên đạo cảnh, ngay cả thần tiên trên trời cũng không có. Dựa vào cái gì nói là ta? Cái kiếm bia hỗn độn này đo tư chất, đo tu vi. 3 vạn năm chưa từng sai sót. Lần cuối cùng đo là ngươi. Ngươi nói trừ ngươi ra, còn ai nữa? Ta đoán hắn có chút thiên phú tu luyện, nhưng thiên đạo cảnh đã là cực hạn rồi. Vượt qua thiên đạo cảnh, điều này có thể sao? Ta không tin. Nếu hắn thực sự có tu vi cao như vậy, tại sao hắn tu luyện 20 năm mà kiếm bia lại không xuất ra một thanh kiếm nào? Rõ ràng là toàn thân hắn không có chút tu vi nào. Này, cô ấy nói không sai. Nếu ta thực sự có tư chất cao như vậy thì đã đạt đến cảnh giới kim đan rồi. Ít nhất cũng phải xuất ra 3 thanh kiếm. Ôi trời, không lẽ lại bị ta nói trúng rồi? Cũng không thể hoàn toàn nói là hắn không có tu vi mà. Nhìn thanh kim kiếm nhỏ bằng bàn tay này, vẫn có một chút tu vi. Xem ra là vật cực tất phản rồi. Nhất liên hóa bách liên. Tư chất này quá cao. Đại trí hóa ngu à. Trung quy chỉ có tu vi luyện khí kỳ nửa thành. Cái tu vi luyện khí kỳ nửa thành này, cả đời này khó mà có đại xuất sắc rồi. Khó trách ông nội không cho ta tu tiên. Xem ra ông nội nói đúng. Ta vốn dĩ là phế vật tu tiên. Cho dù tu luyện thêm 10 năm 20 năm nữa thì cũng lãng phí tài nguyên thôi. Một thanh kim kiếm nhỏ dài bằng bàn tay như vậy, còn không bằng không xuất. Để lão già này đi đo. Kiếm vàng xuất ra còn dài hơn cái này, theo như ước định trước đây. Hôm nay quý nhân không xuất hiện, hắn lại không phải, thì phải đáp ứng hôn sự của ta và Cố thiếu. Liễu gia chủ, ta và Hàm Yên kết hợp cùng tu tiên môn, là đại hỷ sự của Liễu gia các người. Ông vẫn nên đồng ý đi. Hàm Yên cùng ai hôn phối đều là đại hỷ sự của Liễu gia ta. Rốt cuộc gả cho vị nào trong các người còn chưa nhất định đâu. Cao như vậy, lớn như vậy. Chút tu vi này của ta, hỗn độn kiếm bia quá coi trọng ta rồi. Ôi trời ơi, kiếm bia này nuốt kiếm khổng lồ. Hắn chính là lão tổ đo tu vi. Hắn cũng không có thanh kiếm khổng lồ này lớn như vậy. Cái bia hỗn độn kiếm này đo tu vi, vốn dĩ là dựa vào số lượng kim kiếm để định đẳng cấp tu vi. Bây giờ lại xuất hiện thanh kiếm khổng lồ này. Cái này là sao chứ? Tính là gì? Chờ chút rồi nói, chờ chút rồi nói. Kim kiếm này vẫn còn đang lớn lên kìa. Đừng lớn nữa, đừng lớn nữa. Lớn nữa là đâm thủng nắp tông môn đấy. Túi ta còn sạch hơn cả mặt, nên không đổi đâu. Không thấy gì nữa rồi. Thanh kiếm khổng lồ này, đây là muốn chọc thùng cả trời rồi à? Trời ơi, nếu như kình động đến Đại La thần tiên trên trời, trách tội đến Huyền Âm Tông chúng ta, vậy thì toi rồi. Đều tại ngươi. Nói, ngươi đã dùng yêu pháp gì vậy? Cái bia kiếm này 3 vạn năm nay chưa từng xuất hiện kim kiếm nào vô lý như vậy. Tu vi của ta đã thấp như vậy rồi, có thể dùng loại ảo thuật gì chứ? Vừa nãy kim lên đầy trời kia ta còn chưa chắc chắn, bây giờ kim kiếm này vừa ra ta khẳng định 100%. Bia kiếm của các người hỏng rồi. Tông môn dị biến, điềm báo đại họa à? Đây là vị thần tiên nào đến Huyền Âm Tông ta vậy? Cái gì? Chọc vào hậu đình của ta vậy? Kiếm bia này phun ra kiếm vàng bay thẳng lên trời. Ái ra, tông môn ta xảy ra chuyện lớn rồi. Kiếm bia mất linh, đây là đại họa của tông môn. Chúng ta không gánh nổi trách nhiệm này đâu. Mau mời lão tổ tông môn. Không cần mời, lão đạo đến rồi. Lão tổ, thằng nhóc này có yêu pháp. Kiếm bia vừa thấy nó, kim lên khắp nơi, kiếm vàng thông thiên. Xin lão tổ trừng trị nó. Cố Thiếu Khanh, ngươi đừng nói bậy. Là các người muốn kiểm tra tư chất và tu vi. Bây giờ kiếm bia mất linh, cũng không thể hoàn toàn trách ta được. Linh khí sùng bạn, tư chất nghịch thiên. Tiểu đồng này là người được chọn để tu tiên.
Ta vốn định một thương yêu đâm xuyên não không tùy hại của nó, hấp thụ tư chất của Liễu Hàm Yên thánh nữ. Không ai truy cứu. Hai người này lại sống sót. Xem ra là do thằng nhóc nghịch thiên này làm. Cũng tốt. Thánh nữ thánh tử đều đến rồi. Tư chất của bọn chúng ta đều muốn hết. Lão tổ nhà các ngươi sao vậy? Lầm bầm gì vậy? Còn ngây ngốc cười nữa. Ta nằm mơ cưới vợ cũng không vui đến vậy. Lão tổ, lão tổ, lão tổ, tiểu đồng này nên xử trí thế nào? Kiếm bia thần thức không chuyển rời theo ý thức của con người. Hắn không thể chi phối kiếm bia. Muốn biết tu vi và tư chất của hắn, đo lại. Đúng đúng, đo lại thì tốt. Ôi, tiểu thần tiên à, do lão tổ tọa chấn, tin rằng kiếm bia này sẽ không còn dị tượng gì nữa. Ta đã rót sức mạnh âm độc vào kiếm bia. Kể chạm vào, chắc chắn bị phản phệ, tính mạng khó bảo toàn. Tư chất nghịch thiên của tiểu đồng này sẽ thuộc về ta. Được, đo thì đo. Bất kể kết của lần này thế nào, các người cũng không được cản ta nữa. Được. Nhưng lần này đó là người có thể chống đỡ được mấy thành linh lực của kiếm bia. Mấy thành linh lực? Ý gì vậy? Ý là kẻ chạm vào kiếm bia gặp linh khí vững như bàn thạch, bất động như núi, thì tu vi thượng thừa, Đại La thần tiên. Nếu gặp linh lực chân lung lay, lùi 1, 2, 3 bước, thì tu vi là kim tiên, thần tiên, thiên tiên tam cảnh giới. Nếu gặp linh lực, khí huyết dâng trào, máu từ miệng ra, thì tu vi là lục địa thần tiên cảnh. Lục địa thần tiên, tu vi cao như vậy còn phải thổ huyết. Vậy ta luyện khí kỳ không bị linh lực đánh chết chứ? Vậy nếu cảnh giới dưới lục địa thần tiên chạm vào kiếm bia thì sao? Nếu tu vi dưới lục địa thần tiên chạm vào kiếm bia sẽ ra sao? Người dưới tu vi lục địa thần tiên chạm vào linh bia, ngũ tạng đều tổn hại, máu tuôn như suối. Cái gì? Ngũ tạng đều tổn hại, máu tuôn như suối. Cái này sao đo tu vi lại còn nguy hiểm đến tính mạng vậy? Ta không đo nữa đâu. Nhớ đâu tiểu thần tiên thật sự như hắn nói, tu vi thấp kém chẳng phải sẽ bị linh khí của kiếm bia này giết chết sao? Ôi, tiểu thần tiên, giữ mạng quan trọng. Giữ mạng quan trọng. Sao vậy? Vừa nghe nói chết là sợ rồi à? Thấy người nhát gan như vậy cũng không giống người có tu vi cao thâm. Để hắn đo, đơn giản là lãng phí linh lực của kiếm bia. Nếu chết ở đây còn làm ông danh Huyền Âm Tông. Lão tổ à, cùng kiểm tra tu vi này, nếu gây ra chết người, vậy thì thiệt hại lớn quá. Ta thấy hay là đuổi hắn xuống núi đi thì hơn. Đúng, đúng. Trước kia đo tu vi đâu có nói nguy hiểm đến tính mạng đâu. Bây giờ cái kiếm bia này chạm vào là chết người. Ta không làm đâu. Ấy, yên tâm đi. Kiếm bia là thánh khí thần vật, không hại người đâu. Tuy có thể làm tổn thương thân thể, nhưng với tu vi của lão phu cũng có thể chữa trị ngay lập tức. Ngươi không chết được đâu. Vì ngươi nói kim liên tứ tán, kim kiếm thông thiên là do kiếm bia mất linh, không liên quan đến ngươi. Bây giờ chính là lúc ngươi chứng minh bản thân. Đó, lão tổ nói lời vàng ngọc, đã nói ngươi không chết được. Đó, này ta nói ngươi, lề mề do dự thế. Ngươi có thể giống đàn ông chút được không? Tiểu thần tiên, đi đi. Lão tổ và 3 vị đại tông sư đều đã nói rồi, không đo cũng không đi được đâu. Đo đi. Đo thì đo, dù sao cũng không chết được. Cùng lắm thì tìm ông xin vài viên kim đan trị thương. Ông đợi phù hộ cháu trai vừa kiếp này bị thương thế nào, toàn bộ nhờ vào ông. Thần bia linh lực đã hiển, nhưng hắn ta không hề động đậy, không hề bị thương. Cái này rõ ràng là tu vi trên Đại La thánh cảnh. Chuyện gì vậy? Lão đạo kia chẳng phải nói ta máu khôn như suối, ngũ tạng đều tổn hại sao? Sao ta không hề hấn gì thế này? Ôi, lão tổ, không nên thế này chứ.
Cả huyền âm tông ta chỉ có ngài chạm vào linh bia mới có thể vững như chó giả thế thôi. Chẳng lẽ thật sự là mắt chúng ta mù rồi, không nhìn ra chân thân của tiểu đồng này thật ra đã đạt đến tu vi đại la thánh cảnh? Sao có thể như vậy được? Theo như lão tổ nói, tu vi này của hắn ít nhất phải lấy đi nửa cái mạng của hắn. Ôi chao, tiểu thần tiên, quay lại đi mà. Ngươi đã chứng minh bản thân rồi. Thế nào, bây giờ tin lão hủ có con mắt nhìn người rồi chứ? Chứng minh cái gì chứ? Bây giờ ta có thể khẳng định 100% thánh khí của tông môn bọn họ chính là bị mất linh rồi. Ôi, tiểu thần tiên, lão tổ ở đây chú ý lời nói. Thần khí vạn năm này sao có thể nói mất linh là mất linh được? Nếu như không mất linh thì kim liên đầy trời này, cự kiếm thông thiên này còn có linh lực không hề tổn hại đến ta. Thì giải thích thế nào? Tiểu đồng này có tư chất nghịch thiên là thật, nhưng muốn có tu vi nghịch thiên như vậy thì phải tu hành trăm năm mới có được. Chẳng lẽ thật sự là hỗn độn kiếm bi mất linh rồi? Muốn biết kiếm bi này có phải mất linh hay không? Dễ thôi, Thiếu Khanh, ngươi lên thử một lần xem. Ta thả tin là kiếm bi mất linh, cũng không tin hắn có thể có tu vi mạnh như vậy. Ta đến. Thiếu Khanh là tu vi lục địa thần tiên, linh lực va chạm với kiếm bi, nếu như phun máu ra thì chứng minh kiếm bi không sao. Nếu Thiếu Khanh cũng chạm vào tiên biên như hắn mà vẫn bình an vô sự thì có nghĩa là thần khí này thật sự đã mất linh rồi. Thiếu Khanh, đó. Thiếu Khanh thổ huyết rồi, kiếm bia này không mất linh, đo ra tu vi của hắn cũng là thật. Cái này, ngươi là đại tiên nhân, tại sao ngươi phải che giấu tu vi? Ngươi đến Huyền Âm Tông ta rốt cuộc là vì cái gì? Ta không có che giấu tu vi, ta cũng không phải đại tiên nhân gì cả. Ta nói đều là thật, sao các ngươi đều không tin ta vậy? Vậy Thiếu Khanh chạm vào kiếm bia thì chạm vào là thổ huyết, còn ngươi thì bình an vô sự. Cái này, ngươi giải thích thế nào đây? Ngươi nói đúng, ta cũng đang nghĩ ta nên giải thích thế nào. Tiểu thần tiên, cử chỉ vừa rồi của ngươi đã chứng minh tất cả rồi. Ngươi à, không cần giải thích. Thật sự là hắn là quý nhân của Liễu gia chúng ta. Tại sao lại là hắn người ta ghét nhất? Xem ra là thật rồi. Tu vi của tiểu đồng này lại ngang hàng với ta. Muốn đoạt lấy tư chất của hắn, sợ là không dễ ra tay. Phải giữ hắn lại Huyền Binh Tông, rồi từ từ tính. Rốt cuộc Huyền Vân Tông cố ý đối đầu với ta, hay là do thể chất của ta có gì đặc biệt? Kiếm bia không làm ta bị thương, không được. Phải nghĩ cách thoát thân. Dưới núi quá nguy hiểm, ta phải về Ngọc Kinh Sơn tìm ông nội hỏi cho rõ. Được rồi con trai, con đã chứng minh được bản thân rồi, không cần quan tâm đến bọn họ. Chúng ta về nhà thôi, đi thôi. Ai là con trai ngươi? Ngươi đừng gọi vậy. Vừa rồi chắc chắn là tay ta chưa đánh vào kiếm bia. Ta xin được đo lại. Xin lão tổ ân chuẩn, làm rõ chân tướng, chuẩn cho hắn đo lại. Ta cũng không tin hắn, con nhỏ tuổi mà đã có tu vi đại la thánh cảnh. Nếu được đo lại thì còn gì bằng. Xin lão tổ ân chuẩn cho đo lại. Nếu tu vi hắn thấp kém, bị kiếm bia làm bị thương, thì cơ hội của ta sẽ đến. Chuẩn. Tiểu thần tiên, nếu lần này ngươi vẫn bình an vô sự thì ngươi không thể không thừa nhận ngươi là quý nhân của Liễu gia ta. Đều nói thần khí bất khả xâm phạm, lần này ta đánh ngươi một trường, không tin ngươi không phản vệ ta. Ba người các ngươi sao lại thổ huyết rồi? Lão tổ,
Kiếm bia phản phệ, không làm hắn bị thương, nhưng lại làm bị thương 3 người chúng ta. Cái này, kiếm bia phản phệ, sao lại làm bị thương 3 người bọn họ? Ta vẫn không sao cả. Thật là không khoa học. Ta chưa từng thấy kiếm bia bất thường như vậy. Càng chưa thấy linh lực của kiếm bia có thể phản hướng làm người bị thương. Lẽ nào kiếm bia thật sự thừa nhận hắn chính là đại lục thánh cảnh tu vi đại tiên nhân? Người ta muốn gả là hắn sao? Thật sự là hắn. Cái gì mà thượng cổ thần khí muốn phản phệ ai cũng không biết. Ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Ta không tin lần này ngươi không phản phệ ta. Ngươi muốn làm gì? Ngươi muốn đo lại lần nữa sao? Không sai. Vừa rồi nhất định là kiếm bia phản phệ sai phương hướng rồi. Lần này nhất định có thể phản phệ lên người ta. Đừng đo nữa. Lỡ như kiếm bia lại phản phệ lên người chúng ta không chịu nổi. Đòn thứ 2 đâu sẽ chết người đó. Ôi trời, cái này thật sự sẽ chết người đó. Đừng đo nữa. Ngươi muốn nói tu vi gì? Chúng ta đều không cản ngươi. Ngươi đi đi. Vừa nãy là các người nói phải điều tra rõ những dị tượng này có liên quan đến ta hay phải đó tu vi của ta. Bây giờ sao từng người các ngươi lại đổi ý rồi? Không phải đổi ý, là bảo mệnh. Kiếm bia hôm nay của thật có chút khác thường. Thêm một lần khác thường nữa thì cái mạng nhỏ của chúng ta hôm nay sẽ phải bỏ ở đây. Lão Tổ, đừng để hắn đo nữa, mau đuổi hắn đi đi. Cái tư chất nghịch thiên sắp đến tay rồi, không thể cứ thế mà bỏ đi được. Cứ để hắn đo thêm một lần nữa. Nếu kiếm bia phản phệ vẫn không thể phản đến người hắn thì một kích này ta sẽ thay các người gánh. Đó, cho dù kiếm bia lại phản phệ đến người khác, ta không ra tay thì bọn họ có ai dám trách tội ta? Hỗn độn kiếm bia, phản phệ ta đi. Thanh danh của ta đều nhờ vào ngươi cả. Đại địa rung chuyển, hỗn độn kiếm bia nổi giận. Lần phản phệ này nhất định sẽ là hủy diệt. Nhưng ngàn vạn lần đừng tạo kích đến người ta nha. Ta vẫn không sao. Lần phản phệ này phản phệ đến người nào rồi? Ôi chao, lần này kiếm bia phản phệ lực lại đánh chúng ta nữa à? Lão Tổ, thân thể của con không bằng ngài đâu. Lão Tổ, lần này kiếm bia phản phệ chi lực ngài nhất định phải đỡ cho chúng con đó. Ta một kích này lại phản phệ đến ta. May mà lão đạo tu vi cao thâm chịu được. Lão Tổ đúng là Lão Tổ nhất ngôn cửu đình. Nói đỡ cho chúng ta một kích này, liền đỡ cho chúng ta một kích này. Chỉ một kích nhỏ có đáng gì? Lão Tổ, ngài không sao chứ? Ta không sao. Chịu được. Lão Tổ, sao ngài lại quỳ xuống, còn quỳ trước hắn? Đúng vậy, ngài là tu luyện vạn năm, tông môn Lão Tổ. Ta chỉ là một vãn bối, ngay cả đồ tử đồ tôn của ngài cũng không đạt tới. Ta có đức hạnh gì mà nhận của ngài một lạy này? Ái ra Lão Tổ à, nếu ngài thật sự không phục tu vi của tiểu thần tiên, ngài cứ nói ra là được rồi, không cần phải quỳ đâu. Ai nói ta phải quỳ hắn? Ta đứng lên ngay đây. Lão Tổ, có cần ta đỡ ngài không? Không cần.
Ta đường đường là Huyền Âm lão tổ, còn chưa cần người khác giúp đỡ. Chỉ là kiếm bia phản phệ, không làm gì được ta. Lão tổ, sắc mặt ngài không tốt lắm. Thật sự không cần giúp sao? Không cần. Ôi chao, lão tổ. Lão tổ thổ huyết rồi. Cái hỗn độn kiếm bia này, thà phản phệ đánh bị thương lão tổ. Nó cũng không muốn làm hắn bị thương dù chỉ nửa phần. Hắn thật sự là đại tiên nhân mà. Vốn định mang hắn về tông môn hiến cho lão tổ, không ngờ lão tổ lại bị hắn làm bị thương, còn tung hô hắn thành đại tiên nhân. Ôi, tiểu thần tiên ơi, đại tông sư cũng thừa nhận rồi, ngươi chính là quý nhân của Liễu gia chúng ta. Lần này tuyệt đối không sai được. Ngươi nhận đi. Người hợp ý ta nhất rõ ràng là Cố thiếu. Người đính hôn với ta lại là hắn. Lẽ nào ta thật sự phải gả cho hắn? Mọi người đừng vội kết luận. Lão tổ còn chưa nói gì mà. Cái kiếm bia phản phệ này rốt cuộc là kiếm bia hỗn loạn, hay là tu vi của ta quá cao? Lão tổ, ngài nói đi. Nếu thừa nhận tu vi của hắn quá cao, mặc hắn bỏ đi, chẳng phải là tát vào mặt cả tông môn sao? Được không bù mất, chi bằng bạo liệt kiếm bia, bắt hắn hiến ra tư chất và tu vi để bồi thường. Hừ, như vậy là tốt nhất. Lão tổ, người nghĩ gì vậy? Lão tổ, người mau nói lời công bằng đi. Sự bất quá tam. Đo lại lần nữa. Đo lại lần nữa. Vạn vạn không thể à, lão tổ. Kiếm bia này phản phệ chi lực quá mạnh. Ta nghĩ dù mạnh như người, làm thêm một lần nữa không chịu nổi đâu. Đúng vậy, đúng vậy. Lần này vạn nhất kiếm bia phản phệ lại đến trên người chúng ta, tu vi khó giữ, tính mạng khó bảo toàn. Lão tổ, mặc kệ thực lực hắn ra sao, với tông môn chúng ta cũng không có quan hệ lớn lắm. Mau đuổi hắn xuống núi đi, vạn vạn không thể đo nữa. Đúng vậy, lão tổ, người làm vậy để làm gì? Người cứ thừa nhận kiếm bia bất linh, sai lệch đi. Có vậy sao? Lý, không tranh không rõ. Trong tông môn không được phép có nửa điểm nghi ngờ. Đo, nếu lại bị kiếm bia phản phệ, lão đạo nhận. Tiểu thần tiên à, bảo ngươi đo thì cứ đo đi. 2 lần trước không phải đều không sao sao? Lần này chắc chắn cũng không sao đâu. Đo xong lần này rồi, ngươi xem bọn họ còn gì để nói nữa không? À, đúng vậy. Sự bất quá tam mà, nếu đo 3 lần, kết quả đều giống nhau, bọn họ cũng không cần nghi ngờ nữa. Ta tin lão tổ. Bảo ngươi đo chắc chắn có nắm chắc. Ta không tin. 3 lần của các ngươi đều cho ra kết quả giống nhau. Được. Vậy quyết định vậy nhé. Chỉ đo lần cuối thôi. Ôi, tiểu thần tiên, chúng ta thừa nhận ngài là đại tiên nhân, thật sự không thể đo nữa đâu. Linh khí kiếm bia phản phệ sẽ chết người đó. Ta tu luyện 3.000 năm mới đến kim tiên cảnh, tu luyện thêm một lần nữa là có thể liệt vào hàng tiên ban trên thiên cung. Không thể hủy ở đây được. Đừng đo nữa, đừng đo nữa. Lão tổ bảo ta đo lần cuối, các ngươi lại không đồng ý. Ta nên nghe ai đây chứ? Đứng lên, 3 vị đại tông sư quỳ trước một đứa trẻ, còn ra thể thống gì để tông môn ta còn mặt mũi nào? Lão tổ à, nếu hắn thực sự là đại tiên nhân tu vi ngang hàng với ngài, thì 3 người chúng ta quỳ hắn cũng không tính là khuất phục đâu ạ. Lão phu tu luyện vạn năm mới có được tu vi đại la thánh cảnh như vậy. Hắn chỉ là một đứa trẻ 10 mấy 20 tuổi, dựa vào cái gì mà sánh vai với ta? Đó, lão tổ nói đúng. Ta nghe theo lão tổ đo lần cuối, để cho các người biết tu vi chân thật nhất của ta. Đừng, câm miệng. Đó, lỡ lần này kiếm bia lại sai lệch, linh lực phản phệ lên người khác thì sao? Phải nghĩ cách thôi. Vì tư chất nghịch thiên của nó, tự hủy kiếm bia cũng đáng. Nếu kiếm bia tự hủy trước khi còn phản phệ, với tu vi vạn năm của ta vẫn có thể chống thêm lần nữa. Đến đây, rồi xem lần này ai còn dám nói ta có tu vi cao thâm. Sao kiếm bia vẫn chưa có phản ứng gì vậy? Lần này không lẽ phản phệ lên người ta? Quả nhiên lại sai lệch rồi. Chỉ có thể dựa vào mình thôi.
Hộc máu rồi. Kiếm bia phản phệ, cuối cùng cũng phản phệ lên hắn rồi. Nhưng máu hộc ra nhiều như vậy, có hơi quá không vậy? Lần này hộc nhiều máu như vậy, chắc là chứng minh được rồi chứ. Ôi, nếu nhìn theo hướng này, hóa ra là chúng ta sai thật. 2 lần trước, linh lực kiếm bia sai lệch, và tu vi của nó như thế nào? Vậy thì đúng là không liên quan rồi. Đúng là lão tổ anh minh. May mà lão tổ kiên trì cho nó đo lại lần nữa. Nếu không thì chúng ta đã bị lừa rồi. Vì sao nó lại đột nhiên bị linh lực phản phệ? Chẳng lẽ thật sự là kiếm bia sai lệch? Là ta nhìn lầm rồi? Không, chắc chắn là nó muốn kim tiền phát giác. Cố ý. Trời ơi, tiểu thần tiên à? Chà, trời ơi, tiểu thần tiên à? Rõ ràng 2 lần trước vẫn ổn mà. Sao lại thổ huyết rồi? Tiểu thần tiên, ngươi có phải cố ý không? Nữ gia chủ, ta đã thổ nhiều máu như vậy rồi, ngươi thấy ta giống cố ý không? Ôi chao, thật là kỳ vọng càng lớn, thất vọng càng nhiều. Đây là chuyện gì vậy? Đi thôi con trai, về nhà với cha thôi. Lão tổ, mau nhìn, hỗn độn kiếm bia sinh ra dị tượng. Đây là điềm báo gì? Kiếm bia tự hủy. Bất luận ngươi tu vi cao bao nhiêu, hôm nay cũng không thoát được đâu. Đây là thần khí tự hủy. Cái gì? Tự hủy? Cái hỗn độn kiếm bia này là thượng cổ thần khí, cách đây 3 vạn năm. Sao nó có thể tự hủy được? Lão tổ, chắc chắn là ngài nhìn nhầm rồi. Lão tổ, cái hỗn độn kiếm bia này, nếu ở đời chúng ta, chấp trưởng tông môn mà tự hủy, vậy chúng ta thành tội nhân của tông môn rồi. Tội nhân? Sao sánh được với việc hấp thụ tư chất của nó, lên trời làm đại tiên nhân chứ? Sức mạnh thần khí, không ai cản được. Các người cứ đứng nhìn vậy sao? Thần khí tông môn của các người tự hủy rồi. Không làm gì cả. Không phải không làm, là không làm được. Sức mạnh thần khí này há phải là tiên lực nhỏ bé của chúng ta có thể chống lại được. Thôi thôi, thần khí tự hủy thì tự hủy đi. Dù sao thì cũng không đo được tu vi của tiểu thần tiên rốt cuộc là như thế nào mà. Tiểu thần tiên, đi về nhà, đi. Nói dễ vậy sao? Thần khí tông môn ta vì hắn mà hủy. Hắn Kỳ Ninh, nói đi là đi à? Không sai, thần khí 3 vạn năm nay vẫn bình thường. Ta chờ chạm vào cũng chưa thấy khác thường. Chỉ có ngươi chạm vào kiếm bia thì vỡ. Không phải chuyện này liên quan gì đến ta chứ? Từ khi ta bước vào cánh cửa này, tất cả đều là các người ép buộc, không phải ta tự nguyện mà. Ta hiểu rồi. Kim lên ngập trời kia, kim kiếm thông thiên kia, chính là hỗn độn kiếm bia đánh giá ngươi. Tư chất của ngươi nghịch thiên, tu vi thông thiên, đã vượt quá phạm vi mà kiếm bia có thể chịu được. Vì vậy tự hủy. Cho nên ngươi không thoát khỏi liên can. Đúng vậy, tư chất của ngươi còn có tu vi đều vượt quá giới hạn mà kiếm bia có thể kiểm tra. Cho nên kiếm bia mới bất đắc dĩ mà tự hủy. Ngươi phải đền. Tóm lại, hôm nay ngươi không đền thần khí cho chúng ta, đại môn Huyền Âm Tông ta, ngươi đừng hòng bước ra. Đợi một chút. Lão tổ, ý của ngài là tư chất của ta nghịch thiên, tu vi cũng vượt xa tất cả mọi người ở đây, có thể thông thiên. Ừ, đúng vậy. Ban đầu ta cũng không tin. Nhưng thần khí, vì ngươi mà tự hủy, sự thật này ngay trước mắt. Ta không thể không tin. Toàn bộ người Huyền Âm Tông đều thừa nhận ta có tu vi cao cường. Họ không giống như đang nói dối. Lẽ nào trước giờ ông nội luôn gạt ta? Không được. Ông nội có phải đang gạt ta không? Ta nhất định phải về Sơn Môn hỏi cho rõ. Tiểu thần tiên này, nghe thấy chưa? Ngay cả lão tổ cũng nói người có tu vi cao cường. Ngươi nhận đi. Đi thôi, về nhà với ta. Sao lại gọi là về nhà với ngươi? Ta tìm con trai 20 năm rồi. Bây giờ ta đã tìm được. Nếu nó về nhà cũng phải về với ta. Sao lại về với ngươi? Đi thôi, lão đi thôi. Tông môn trọng địa của ta là nơi các người muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao?
Ây ra, vị tiểu huynh đệ này, chúng ta thừa nhận ngươi là đại tiên nhân tu vi. Nhưng ngươi là đại tiên nhân, ngươi phải nói đạo lý chứ. Thần khí này vì ngươi mà hủy. Vậy thì ngươi phải đền, đúng không? Đúng không? Nếu người thấy, với tu vi cao của ngươi, nếu ngươi có thể đánh bại Huyền Âm Tông ta, thì nên từ bỏ sớm đi. Huyền Âm Tông ta có 3 vạn đệ tử, hơn trăm tiên nhân trên trời. Chỉ cần Huyền Âm lão tổ ra lệnh, ngươi tuyệt đối không có khả năng bước ra khỏi nửa bước cổng Huyền Âm ta. Nếu ngươi không phục, có thể lên trời mà kiện. Nhưng ta nói cho ngươi biết, dù là thiên đế đến đây, thì thần khí này ngươi cũng phải đền. Các ngươi đều bảo ta đền, thần khí này là vô giá. Ta đến cái túi còn sạch hơn cả mặt, ta lấy gì mà đến đây? Tiểu thần tiên, Liễu gia ta đời đời phú quý, gia sản giàu có. Các vị muốn bao nhiêu tiền? Đây là đại quý nhân của Liễu gia ta đó. Ta đều đền cho các ngươi. Giá trị của thượng cổ thần khí này đâu phải gia sản Liễu gia ta có thể so sánh được. Liễu gia ta không đền nổi đâu. Ôi con gái à, chúng ta cũng không thể nhìn những người này ức hiếp quý nhân nhà ta được chứ. Hắn gây ra họa lớn như vậy, hắn bây giờ là sao chổi. Hắn không phải quý nhân, chuyện này Liễu gia ta không giúp. Liễu Hàm Yên, tuy ta cũng không trông mong Liễu gia các người giúp ta gì, nhưng cô cũng không thể nói những lời mát mẻ như vậy chứ. Không sai, con trai, không cần bọn họ đền thay chúng ta. Cha nhiều tiền mà, ta những năm này tích góp được chút vốn liếng, đủ để đền. Nói đi, ra giá đi, ngáy ông già. Thôi đi, mấy thứ phạm tục rách nát của các người, Huyền Âm Tông chúng ta không thèm đâu. Tự giữ lấy đi. Các người muốn ta bồi thường, lại nói những thứ lấy ra được đều là đồ bỏ đi. Vậy rốt cuộc các người muốn gì? Đương nhiên là bồi thường tương đương rồi. Dùng thần khí có giá trị tương đương, đền cho kiếm bia hỗn độn của ta. Lão tổ, người nói lời này, chẳng phải làm khó người ta sao? Tông môn các người kéo dài cả vạn năm, cũng chỉ có một món này. Chúng ta những người bình thường này, làm sao có thể có chứ? Ngọc Kinh Sơn này cũng có lịch sử cả vạn năm. Có lẽ trong tay ông ta thật sự có 1-2 món thần khí có thể lấy ra được. Nhóc con, lẩm bẩm gì đấy? Kiếm bia hỗn độn của chúng ta. Nghĩ xong cách bồi thường chưa? Các người đợi một chút, ta thật sự có thể lấy ra thần khí có thể bồi thường cho tông môn các người. Ông ơi, này, thằng nhóc này có phải bị điên rồi không? Không bồi thường được thần khí, nên gọi ông trời là ông. Trên trời có thể cho người rớt ông xuống sao? Không lấy ra được thần khí tương đương, người đừng nói là gọi ông trời là ông. Gọi chúng ta mấy người là ông cũng không được. Ta gọi ông trời là ông, có thể cho ta thần khí. Gọi các ngươi là ông, có thể thả ta đi không? Ngươi tưởng gọi một tiếng ông trời thì ông trời sẽ cho người thần khí sao? Sao? Trên trời có người thân của nhà ngươi à? Các người sủa cái gì? Đợi ta gọi thêm vài tiếng nữa, trên trời có thể thật sự rớt xuống thần khí. Ta xem các người nói gì. Ông nội, còn rớt cả thần khí xuống. Thật sự có thứ rơi vào tay hắn rồi. Đây không phải là rìu chặt củi sao? Ta muốn là thượng cổ thần khí, cho ta một cái rìu rách làm gì vậy? Này, tiểu thần tiên, ngươi gọi ông nội trên trời, quả thật là có hiệu quả. Nhưng cái rìu này cũng quá cũ quá nát rồi, hay là ném nó đi. Xem ra Ngọc Kinh Sơn của chúng ta thật sự nghèo, đến thần khí ra hồn cũng không lấy ra được, chỉ có một cái rìu. Người có muốn lao dược một cái rìu chặt củi rách nát này muốn so với thần khí tông môn của ta sao? Người coi Huyền Âm Tông ta là gì? Hả? Đồ thu lượng phế thải à? Tuy người có tu vi cao, nhưng đệ tử Huyền Âm Tông ta rất đông. Thật sự động thủ, người không chiếm được lợi đâu. Một cái rìu rách, Huyền Âm Tông ta không nhận. Vậy không cần, vậy thì ném đi. Lão tổ, sàn nhà được lát bằng bê tông trộn tay, còn cứng hơn cả kim cương 3 phần. Đây là cái rìu gì lại có thể đập nứt sàn nhà? Không thể nào. Đây chẳng phải là cái rìu chặt củi mà ta tùy tay làm mấy năm trước sao? Sao uy lực lại lớn vậy? Ông nội đã thi pháp lên trên đó. Xong rồi, sàn nhà đều bị đập hỏng rồi. Có phải ta lại phải đền tiền rồi không? Rốt cuộc đây là cái rìu gì? Hắn dù có tập hợp ta 3.000 năm tu vi, hắn cũng không đập ra được vết nứt sâu như vậy.
Lão Tổ, đây chính là một cái diêu bình thường. Trông có vẻ không có gì đặc biệt. Chẳng lẽ là thần khí không hiển lộ? Chỉ có thần khí mới có uy lực lớn như vậy. Tiểu thần tiên, ngươi tùy tay lấy một món đồ, nó chính là thần khí. Ông nội cũng rất có biện pháp. Trên núi không có đồ vật đáng giá, tùy tiện thi triển một cái pháp thuật, liền đem bọn họ cho lừa rồi. Đã là thần khí, hiện tại có thể thả chúng ta đi được rồi chứ? Con trai, đi thôi, đi. Đủ. Cái điều này xác thực có linh khí, nhưng giá trị còn chưa đủ. Bồi thường ta hỗn độn kiếm bi, tính một kiện, nhưng không đủ. Vậy ta thật sự không có nữa. Cái diều rách này lại là thần khí. Tiểu tử này rốt cuộc còn có bao nhiêu bí mật ta không biết. Hàm Yên à, con xem tiểu thần tiên tùy tay lấy một món đồ, chính là một cái thần khí, còn không nên từ chối. Hôn sự với cậu ấy, đưa ra một món thần khí thì sao? Vẫn không đủ bồi thường cho kiếm bìa hỗn độn. Hắn đấy à, vẫn không thể bước ra khỏi cánh cửa này. Nếu ngươi không đưa ra được thần khí nữa, Huyền Âm Tông ta sẽ thi hành sự trừng phạt của bổn tông. Vậy ta thử lại xem. Xin ông nội lần nữa, lỡ đâu ông nội lại cho ta một cái thứ gì đó có ao thuật thì sao? Ông nội, không đủ thì ném tiếp đi. Ngươi thật sự coi ông trời là người thân của nhà ngươi à? Vừa nãy ngươi kêu một tiếng, cho ngươi một cái bố rách, còn chưa biết đủ à? Hắn chỉ đang làm bộ làm tịch thôi. Trên trời làm sao có thể rơi đổ cho hắn được? Cái bố kia không chừng cũng là của hắn. Ta trên người không mang gì cả. Thật sự là ông nội cho ta. Không tin ngươi xem. Cái này là chổi lông gà. Ông nội, con bảo ông ném cho con cái gì có giá trị. Ông ném cái gì thế này? Ông định hại chết con à? Cái đồ rách nát gì thế này đều mang vào Huyền Âm Tông chúng ta, coi như chợ rau à? Bảo ngươi đưa ra thần khí có giá trị tương đương kiếm bìa hỗn độn, ngươi đưa ra cái gì thế? Ngươi làm cho con gà gì thế? Ta cũng không biết tại sao lại cho ta cái chổi lông gà. Cái này, đây vẫn là con gà ta nuôi. Lão Tổ, ta thấy thằng nhóc này, hắn ta không lấy ra được thần khí gì đâu, chi bằng lấy luôn tu vi và tư chất của hắn mà bồi thường. Ta cũng có ý này. Kết hợp tu vi và tư chất của hắn, ta có thể phá thiên đạo cảnh, có thể sửa kiếm bia. Các người muốn lấy đi tư chất và tu vi của ta, vậy chẳng phải ta thành có sức chói gà sao? Ấy, không được. Đây là Kiều Phượng Triều Thiên mà. Đây là Kiều Phượng Triều Thiên mà. Ôi lão Tổ, cái gì mà Kiều Phượng Triều Thiên vậy? Là kỳ tượng đệ nhất của tiên giới đó, là sánh ngang Cửu Long Loan Giá đó. Vậy thì cái chổi lông gà tầm thường này cũng là thần khí rồi. Thần khí đích thực đó, tam giới hiếm có thể hiệu lệnh Cửu Phượng. Dựa vào thần khí này mà lên trời, kiếm được chức quan trên trời cũng không thành vấn đề. Vậy thì cái chổi lông gà hắn cầm thật sự là một kiện thần khí rồi. Tính là ôi tuyệt vời quá. Tiểu thần tiên, người muốn gì? Người chính là đại tiên nhân đích thực đó. Cửu Phượng Triều Thiên, ta nuôi có 9 con gà thôi, chẳng lẽ đều thành Phượng Hoàng rồi? Không thể nào. Con trai, chuyện vui như vậy, sao người không vui lên đi? Đúng không? Hai bảo bối này đủ để bồi thường cho bọn họ khối kiếm bia hỗn độn rồi chứ? Đủ rồi. Còn kém xa lắm. Trừ phi gom đủ 10 món tương đương với thần khí Kiều Phượng Triều Thiên mới tính là đủ. Chỉ 2 món này thôi, đa phần đã dùng hết toàn bộ vận may của hắn rồi. 10 món, ảo tưởng. Tiểu thần tiên, hay là người thử lại xem. Ngươi lại hướng lên trời kêu vài tiếng nữa xem, biết đâu lại cho ngươi rớt xuống vài món thần khí nữa thì sao? Bố bổ củi, chổi lông gà, thần khí chó má. Chắc chắn là ông nội đã ở trên mấy thứ thêm vật này, lừa gạt con mắt của bọn chúng, đã bọn chúng không nhìn ra. Vậy thì để ông nội ném thêm vài món nữa.
Ông, chờ một chút. Trên trời này không thể vô duyên vô cớ mà rơi xuống thần khí được. Ta nghi ngờ à? Thần khí này chính là của ngươi. Ta trên người cũng không có chỗ để mà giấu. Không tin các ngươi có thể lục soát người ta. Với tu vi của ngươi, trên người giấu vài món đồ vật, lấy lớn hóa nhỏ, chẳng phải là chuyện dễ như trở bàn tay sao? Đúng vậy. Nếu là đồ của riêng ngươi, thần lực có mạnh đến đâu thì cũng chỉ là đồ tầm thường. Chỉ có những thứ trời ban mới là thần khí. Chi bằng để ta thử xem. Hắn gọi một tiếng ông nội, trời liền cho hắn một món thần khí. Nếu ta gọi một tiếng cũng có thể rớt xuống thần khí thì ta tin hắn. Nếu không thể thì hắn đang nói bậy. Chuẩn. Ngươi thử đi. Ngươi xứng sao? Cái gì? Luận về tiên duyên, ta không thua ngươi. Luận về nhan sắc, ta cũng đẹp trai hơn ngươi nhiều. Nếu trời thật sự có thể cho thần khí, ngươi được. Tại sao ta lại không được? Ta gọi ông nội cho đồ là bởi vì không cần giải thích, thực hành chứng minh chân lý. Rốt cuộc trời có thể cho thần khí hay không, ta gọi một tiếng là biết ngay. Đồ ngốc. Ngươi đâu phải cháu của ông nội. Dù ngươi có gào rách họng, ông nội cũng không ném đồ cho ngươi đâu. Ông nội. Thật sự có đồ. Thật sự rất thần khí rồi. Nhưng mà cái này, cái màu vàng vàng này, dính dính còn khung khủng này, là cái gì vậy? Rốt cuộc đây là cái gì vậy? Bất kể là cái gì, trời giáng xuống cho ngươi, chắc chắn quý giá hơn của hắn. Trời thật sự có thể rơi đổ xuống. Thiếu Khanh, mau xem đi, rốt cuộc đây là cái thần vật gì vậy? Tổ sư, ba vị tông sư, đệ tử kiến thức nông cạn, không hiểu đây là cái gì. Hay là các vị xem thử đi. Cũng được. Thiếu Khanh, tư chất của con còn non nớt, thần vật từ trời giáng, không nhận ra cũng là bình thường. Để chúng ta xem giúp con. Này, con trai, con có thể nhìn ra cái cục trên trời ném cho cô thiếu vàng khè, đó là cái gì không? Vàng vàng dính dính, còn hơi thung thủng nữa. Sao cái này quen thế nhỉ? Nhớ không ra đã thấy ở đâu rồi. Hơi thum thùm, giống dược liệu. Chẳng lẽ là tiên dược? Cái này có cảm giác hạt, giống bùn cát. Chẳng lẽ là nê của sông Ngân Hà? Hơi trơn hơi ẩm, giống như kết tinh của cam đổ dưỡng ra. Ba vị tông sư, mỗi người nói một kiểu. Vậy, cái này rốt cuộc là cái gì vậy? Có đáng giá bằng cái thần khí kia của hắn không? Uổng công các người tu luyện ngàn năm, đến chút kiến thức này cũng không có. Tránh ra. Để ta. Lão tổ, người ra làm gì chưa? Đã là thứ trời cho, tuyệt đối không phải vật tầm thường, không thể để họ nhìn ra. Ta cũng không biết, cũng tài sơ học bọn như họ, đoán 8-9 phần. Để ta nếm thử rồi báo kết quả. Ta nhớ ra rồi, cái này là... Ông nội, ông thật ghê tởm. Để ta nếm thử rồi báo kết quả. Vậy, làm theo cách của lão tổ. Vậy, chúng ta biết đâu cũng đếm ra được là gì ấy chứ. Hay là chúng ta cũng nếm thử đi. Lão tổ và sư huynh đều nếm rồi. Ta cũng nếm thử. Tránh ra. Ta cũng đến nếm thử, xem có nếm ra được là vật gì không. Nếu đây thật sự là tiên dược hoặc là kết tinh của Quỳnh Tương, bọn họ ăn mà ta không ăn, vậy chẳng phải thiệt lớn sao? Ta cũng nếm thử. Khoan đã. Ngươi kêu cái gì đấy? Ngươi cũng muốn ăn à? Ta nói cho ngươi biết,
Thứ tốt trời cho này không có phần của ngươi đâu. Ngươi chắc đây là thứ tốt à? Ta không muốn ăn đâu. Ta chỉ tốt bụng nhắc nhở các người thôi. Có lẽ ngươi nhắc nhở cái gì? Lão tổ tự có phán đoán của lão tổ. Chuyện của lão tổ còn cần ngươi nhắc nhở sao? Có lẽ phán đoán của lão tổ là sai thì sao? Càn rỡ. Lão tổ chấp trưởng tiên môn 8.000 năm, chưa từng làm phán đoán sai. Người có tư cách gì để phán xét lão tổ? Thân phận lão tổ há là người có thể phán xét. Mau quỳ xuống xin lỗi lão tổ. Ta chỉ là hảo ý nhắc nhở các người. Nó không ăn được. Cái đó là đủ rồi. Ta thấy người chính là ghen tị chúng ta. Cái này nhất định là đồ tốt. Ngươi tự mình không ăn được còn không muốn cho chúng ta ăn. Thôi mặc kệ hắn. Quý vị có những phút giây thư giãn. Cứ việc nếm của chúng ta. Kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Các người thật sự ăn à? Xem bộ dạng của lão tổ tông. Hoặc là vật này rất ngon, hoặc là đối với tu luyện của chúng ta đại hữu thần ích. Cái khẩu cảm của nó này vô cùng mịn màng, có một mùi sầu riêng nhạt nhạt. Độ thơm nồng của nó này lấp đầy cả khoang miệng và khoang mũi thẳng lên não, còn thoang thoảng một chút vị đắng và hậu ngọt. Này tiểu thần tiên, ta thấy thứ này vàng vàng dính dính. Cái này sao cái này giống cái thứ mà ta thải ra mỗi ngày thế này? Ồ, sản phẩm của ngũ cốc à? Đúng vậy, ta nhìn cũng thấy giống như cục phân ta bón mỗi khi bị ta bón ấy, vàng khè. Rốt cuộc ta có nên nói cho họ biết không nhỉ? Nói ra chắc chắn sẽ bị trả thù, không nói thì cảm thấy áy náy quá. Cố thiếu gia, người nếm ra chưa? Đây là cái gì vậy? Bất kể đây là cái gì, mùi vị này kỳ lạ quá, rất khó ăn. Hơn nữa còn hơi bị dính răng nữa, hơi giống bị nhét nấm kim châm vào. Vớ vẩn, ngũ cốc mà đã đi một vòng trong bụng người ta rồi thì vị còn ngon được chắc. Có mà quỷ mới thấy. Cái mùi này, cái cảm giác này hoàn toàn không phải là thần khí gì cả. Đây là vật phẩm luân hồi của ngũ cốc. Lão tổ à? Sao lại ăn cái thứ ghê tởm này vậy? Rốt cuộc là cái gì vậy? Đây không phải là vật phẩm luân hồi của ngũ cốc sao? Vật phẩm luân hồi của ngũ cốc. Ta ăn phân rồi. Là hắn, đều là hắn. Hắn cố ý sỉ nhục Huyền Âm Tông chúng ta. Lão tổ, ba vị tông sư, xin các vị hãy dùng sức mạnh sấm sét giết hắn đi, để chấn chỉnh uy danh tông môn chúng ta. Tại sao lại muốn ta phải chết? Ta đã nhắc nhở các người rồi, cái đó không ăn được, là các người cứ muốn ăn. Đúng vậy, con trai ta đã nói, cái thứ đó, nó không ăn được. Thật sự không ăn được, các người cứ muốn ăn. Trách ai? Đúng vậy, lần này tiểu thần tiên, quả thật, không có sai. Vậy Huyền Âm Tông ta chịu nhục tập thể. Chuyện này phải làm sao? Bất kể hắn có nhắc nhở hay không, ta chờ bị nhục đều là vì hắn. Hắn không thoát khỏi liên quan. Xin lão tổ ra tay, ban cho hắn cái chết. Được. Ý dân khó trái. Hôm nay sẽ tập trung toàn bộ sức mạnh của Huyền Âm Tông lấy mạng ngươi. Vậy thì không được. Lần này ta xuống núi là để từ hôn, ta còn phải về núi tiếp tục tu tiên với ông nội ta nữa. Tiểu thần tiên, ngươi nói gì? Từ hôn? Ngươi nói sai rồi phải không? Ngọc Kinh tiên nhân cho ta tin tức là ngươi xuống núi là để kết hôn. Ông nội ta nói ngược thôi. Ông ấy là để khích lệ ta, để ta đừng tham luyến hồng trần, phải tâm không tạp niệm.
một lòng tu tiên. Con trai à, tu vi của con, một mình con có thể sầu lâu với cả Huyền Âm Tông rồi, con còn tu tiên làm gì nữa, đúng không? Mọi người đều nói tu vi của ta cao, nhưng ta chẳng cảm thấy gì cả. Cho nên ta phải nhanh chóng về Ngọc Kinh Sơn hỏi rõ ràng ông nội ta. Hôm nay không để lại tu vi, tư chất và cả tính mạng của ngươi thì đừng hòng đi đâu cả. Huyền Âm lão tổ, lời nói thật ngông cuồng. Nếu ta thành nhi thành nữ, liều mình bảo vệ Thành Vân Môn, dốc sức bảo vệ ngươi, các ngươi còn giữ được sao? Thành Vân Môn, Thành Vân Thánh Nữ, người mà Huyền Âm Tông ta muốn giết, Thành Vân Môn các ngươi lại bảo vệ. Không sai, bổn thánh nữ hôm nay vâng mệnh sư phụ đến đây bảo vệ Chương Dịch Thượng Tiên không bị tổn hại một ly một hào, đưa về Thành Vân Môn. Mối nợ giữa ta và Huyền Âm Tông còn chưa tính xong, sao lại thêm cả Thành Vân Môn nữa vậy? Vị thánh nữ này chúng ta quên biết sao? Ngọc Tinh Tiên nhân tính được ngươi hôm nay khó thoát thân, cho nên đặc biệt phi thư cho Thành Vân Môn ta đến giúp ngươi. Thì ra là ông nội bảo cô đến. Ông nội ta thần thông quảng đại, tính được ta gặp nạn cũng chẳng có gì lạ. Tiểu thần tiên à, Thành Vân Môn là đệ nhất đại môn phái tu tiên giới địa tiên, Thành Nhi thánh nữ đích thần đến, đây chính là vinh dự lớn cho người đó. Vinh dự đó, người mà ta Liễu Hàm Yên không coi trọng. Thành Vân Môn của các ngươi lại vì hắn mà ra mặt, dựa vào cái gì? Chỉ bằng Chương Dịch hắn có đại bản lĩnh thông thiên triệt địa, là quý khách có thể khiến Thành Vân Môn thêm phần rực rỡ. Quý khách, vị thánh nữ này có phải cô nhầm lẫn rồi không? Ta khi nào đồng ý đến Thành Vân Môn làm khách vậy? Ngươi không đồng ý, nhưng Ngọc Tinh Tiên nhân đồng ý rồi. Lần này mời ngươi đến Thành Vân Môn là để giải vây cho ngươi, hai là có việc cần ngươi giúp. Thành Vân Môn các người đã là môn phái lớn nhất tu luyện địa tiên rồi, còn tìm ta giúp đỡ, cô đang đùa đấy à? Thánh nữ, tuy rằng thần khí hiện thị hắn có đại tu vi, nhưng từ đầu đến cuối hắn đều không hề thể hiện. Rốt cuộc hắn có đại tu vi hay không còn chưa chắc đâu. Cô chắc chắn muốn vì hắn mà kết oán với Huyền Âm Tông ta. Cô thấy đáng sao? Tiểu đồng tử, người cũng xứng nói chuyện với một thánh nữ như ta sao? Người không có tư cách. Tìm người có tư cách ngang hàng với ta ở đây ra đây. Ra đây nói chuyện. Lão Xược, hắn không có tư cách đối thoại với ngươi. Vậy thì lão đạo ta thì sao? Huyền Âm lão tổ, địa vị cao nhất, ở đây ai nói chuyện so được với thân phận của ngài? Ta Huyền Âm Tông Chấn Tông Trì Bảo, thượng cổ thần khí Hỗn Độn Kiếm Bi, vì đứa con này mà hủy. Ta muốn hắn bồi thường, có nên không? Nên. Hỗn Độn Kiếm Bi tự hủy không liên quan đến ta. Đo tư chất, đó tu vi đều là bọn họ ép ta. Hắn cho dù chúng ta có chút trách nhiệm, nhưng trách nhiệm chính vẫn là ở ngươi. Ngươi nói xem, nếu ngươi không chạm vào kiếm bi này, nó có thể tự hủy sao? Các ngươi đúng là bụng đầy đạo lý. Cái này chẳng phải đã bồi thường các ngươi 2 món thần khí rồi sao? Sao còn muốn nữa? Không đủ. Hỗn Độn Kiếm Bi trần quý biết bao, há phải 2 món bình thường có thể so sánh được. Bây giờ chỉ có toàn thân, tu vi và tư chất của hắn mới có thể bồi thường nổi Hỗn Độn Kiếm Bi của ta. Hôm nay, hoặc là sửa chữa kiếm bi, hoặc là hắn để lại. Lão già nhà ngươi thật là không có ý tốt mà. Lấy đi tư chất và tu vi của ta, vậy chẳng phải ta thành phế vật tàn tật rồi sao? Ta không đồng ý. Việc này không đến lượt người quyết định. Chương Dịch, hôm nay ta nhất định phải mang đi. Về phần kiếm bia hỗn độn này, Thành Vân Môn ta có rất nhiều thợ giỏi, sửa chữa chỉ là vấn đề thời gian thôi. Nếu để hắn mang người đi, mưu tính của ta sẽ đổ sông đổ biển hết. Nếu ta không đồng ý thì sao? Huyền Âm Tông các ngươi tự xưng là danh môn chính phái, nhưng cách làm toàn là một lũ vô lại. Hôm nay dù cá chết lưới rách, ta cũng không đồng ý. Thượng tiên đừng nóng. Thành Vân Môn đã có thể hơn bọn họ một bậc, thì có thể không cần động võ. Có biện pháp khiến bọn họ cúi đầu. Cúi đầu. Nực cười. Vị thế Thành Vân Môn tuy trên Huyền Âm Tông, nhưng cái đầu của lão đạo chưa từng cúi xuống. Thành Nhi thánh nữ phải không? Ta nói cho người biết, nếu thật sự động thủ,
Một mình ngươi. Ở Huyền Âm Tông ta, ngươi không chiếm được chút lợi lộc nào đâu. Cần gì phải động thủ? Thành Vân Môn ta, trưởng quản địa giới, thông đến con đường tấn thăng lên thiên giới. Đương nhiên, cũng bao gồm cả ngươi. Huyền Âm Tông ở trong. Nếu hôm nay ta không ra khỏi cánh cửa này, thì vạn năm sau, Huyền Âm Tông các ngươi sẽ không còn ai được tấn thăng nữa. Tất cả tiên tịch đều bị hủy bỏ. Thảo nào lão tổ lại kiêng kỵ Thanh Vân Môn đến vậy? Có thể khống chế con đường địa tiên. Sợ rằng hôm nay thằng nhóc này khó mà giữ được rồi. Ta tu luyện mấy ngàn năm, chẳng phải là vì có được một chức quan tiên ở tiên cung sao? Nếu con đường tấn thăng này bị cắt đứt, thì chẳng phải là công tu luyện mấy ngàn năm của chúng ta trở nên vô nghĩa sao? Cho dù tu luyện thêm mấy vạn năm nữa, cũng chỉ là một địa tiên nhỏ bé thôi. Nếu thật sự chọc giận Thanh Vân Môn, thì dù cho hấp thụ được tư chất của hắn, đột phá thiên đạo cảnh, cũng chỉ có thể sống hết quãng đời còn lại ở địa tiên giới mà thôi. Không đáng. Sao hả lão già? Nghĩ xong chưa? Quyết định thả chúng ta đi, hay là đem vận mệnh của Huyền Âm Tông các ngươi ra đánh cược đây? Lão tổ à, nếu Thanh Vân Môn có thể phục hồi kiếm bìa hỗn độn, ta thấy cơn giận này chi bằng chúng ta cứ nhịn đi. Cái này lùi một bước biển rộng trời cao mà, đúng không? Được. Thả người. Tiểu thần tiên, tuyệt vời. Mau về Liễu gia với ta. Theo hồ nước, cho con và con gái ta thành hôn. Thành hôn? Không được. Họ nói đúng. Ta không thể thành hôn. Ta xuống núi là để từ hôn. Từ hôn, tốt. Dù sao cô nương Liễu gia đó cũng không muốn gả cho con ta, đúng không? Về với cha, cha tìm cho con một tốt hơn. Con không phải đã nói rồi sao? Con không thể thành hôn. Tại sao không thể thành hôn? Lần này ta đưa ngươi về Thanh Vân Môn chính là để thành hôn với ngươi. Thành hôn? Ông nội ta chưa từng nói với ta, với các người Thanh Vân Môn còn có hồ nước. Có phải cô nhầm lẫn rồi không? Trước kia không có hồ nước, là tạm thời định. Chính là hôm nay, ngay lập tức có hiệu lực. Như vậy tốt nhất. Dù sao ta cũng không vừa bắt hắn vào Thanh Vân Môn của ngươi. Còn ta, cùng cô thiếu hôn phối, lưỡng toàn kỳ vĩ. Liễu Hàm Yên, tuy ta không thích cô, nhưng ta muốn nhắc nhở cô, cái người trong mộng của cô không phải là người tốt đâu. Thượng tiên nói không sai. Theo ta biết, vị cô thiếu gia này mượn danh nghĩa hồ nước đã lừa 9 cô gái trẻ đẹp để cung cấp cho Huyền Âm lão tổ Thái Âm Bổ Dương tu luyện. Còn cô là người thứ 10. Nếu cô vẫn cố chấp không tỉnh ngộ, hậu quả khó lường. Cô, các người đừng ăn nói hàm hồ. Lão tổ, cô ta phỉ báng con, cô ta phỉ báng người. Thái Âm Bổ Dương lại làm ra chuyện thất đức như vậy. Người đúng là đạo mạo nghiêm trang, cầm thú đội lốt trí thức. Lão tổ tu luyện vạn năm, giờ vẫn còn tiến bộ không ngừng, dung nhan không đổi. Chẳng lẽ ông ta thực sự đã làm chuyện gì trái với luân thường đạo lý? Nếu thật là như vậy, xương sống của Huyền Âm Tông sẽ bị người ta đâm gãy mất. Thanh Vân Thánh Nữ đã nói không hề kiêng dè như vậy. Lão tổ cũng không hề phản bác. Xem ra chuyện này phần lớn là thật rồi. Những gì họ nói là thật sao? Cái gọi là đối với ta một lòng một dạ chỉ là để lừa ta đến đây. Cô đừng vội, lão tổ còn chưa lên tiếng mà. Sao cô có thể tin cô ta? Thanh Vân Môn ta thuật tầm tung rất giỏi. Có cần ta tìm ra những hài cốt của các cô gái đó để đối chứng không? Chuyện này không thừa nhận, cô ta sẽ vạch trần đó. Thừa nhận rồi, địa vị không giữ được. Các ngươi hồ đồ, người vu khống. Mời các ngươi mau chóng rời khỏi Huyền Âm Tông, đi. Không nói không nhận. Rốt cuộc hắn có ý gì vậy? Thượng tiên đừng nổi giận. Thanh Vân Môn ta đã bắt đầu thu thập chứng cứ của Huyền Âm Tông bọn họ. Huyền Âm Tông cách ngày tàn không xa nữa rồi. Đi. Hàm Yên, còn nghe thấy hết rồi chứ? Cái họ Cố này không phải người tốt lành gì. Con còn gần người ra đó làm gì? Đi đi đi, về nhà với ta. Đi thôi. Ta tu luyện vạn năm mới có được cơ duyên thành tiên hôm nay. Địa vị tuyệt đối không thể hủy trong tay Thanh Vân Môn. Minh tranh không lại Thanh Vân Môn. Ám đấu ai thắng nổi ta.
Thành Vân thánh nữ, Thành Vân lão tổ, nhất định phải âm thầm trừ khử. Tiểu Thần Tiên, ngươi không thể đi. Chuyện hôn sự này đã định rồi, ngươi không thể nói gì là không được. Ý của ông nội bảo ta xuống núi chính là để ta tử hôn, thử thách ý chí của ta, để ta kiên định quyết tâm tu tiên. Hơn nữa, đại tiểu thư nhà các người cũng không vừa mắt ta mà, hà tất phải làm khó người ta. Ép buộc thì cũng không ngọt. Hiểu lầm. Hàm Yên à, trước đây là bị lừa thôi. Bây giờ thì cô ấy 1.000 lần đồng ý. Không tin thì hỏi cô ấy đi. Hàm Yên, con nói gì đi chứ? Con mà không nói gì thì Tiểu Thần Tiên đi mất đấy. Cậu ấy mà đi thì sau này sẽ không bao giờ quay lại đâu. Con đồng ý. Sao phụ nữ các người thay đổi nhanh vậy? Không phải, trước đây ta cứ tưởng họ cố có thể giúp Liễu gia ta đổi vận. Bây giờ ta mới biết là ngươi mới có thể giúp Liễu gia ta. Liễu gia các người bây giờ đang hưng thịnh, phát đạt cần giúp, mà là Thanh Nhi thánh nữ kia mời ta đi cứu người, tính mạng con người là trên ta phải đi ngay. Thánh nữ đó đang lừa người đấy. Cô ta có cần cứu ai đâu. Cô ta chỉ là để ý tu vi của người thôi. Cô ta muốn lừa người để thành thân với cô ta. Sao cô lại có thể nói thánh nữ như vậy? Nếu không có cô ấy thì cô, ta và cả cha ta nữa có thể toàn mạng rời khỏi Huyền Âm Tông sao? Ta tin cô ấy. Không được. Ta không cho cậu đi trừ khi cậu hứa không cưới thánh nữ đó. Cứu người xong phải lập tức về Liễu gia ta, thành hôn với con gái ta. Cái này con không thể cưới. Chuyện hôn sự của con trai ta do ta, người làm cha này, quyết định. Về việc ông là cha ta, ta còn phải về núi tìm ông nội xác nhận đã. Ông làm chủ cái gì cho ta chứ? Ta có phải là cha của con không? Cần xác nhận lại. Nhưng hôn sự của con cũng cần xác nhận lại. Thánh nữ gì chứ? Liễu Hàm Yên gì chứ? Chúng ta không cưới ai hết. Ba tìm cho con một mối tốt rồi. Tỷ muội song sinh, 2 vợ 1 chồng, ngày đêm song tu. Con có phúc rồi. Con không muốn song tu, con muốn tu tiên. Mấy người có thể đừng gây rối nữa được không? Ối dào, không ảnh hưởng đâu, không chậm trễ đâu. Đợi con kết hôn sinh con xong. Ta không cản con tu gì cũng được. Lão già đáng chết, ông không cản thì ta cản. Tiểu Thần Tiên là con rể quý của Liễu gia ta. Mỗi hôn sự này là do tiên nhân Ngọc Kinh định, không thể nói hủy là hủy. Có hôn ước mà, ta nhất định phải gả. Người khác có thể cho thì ta cũng có thể cho, người khác không cho được thì ta cũng có thể cho. Ối dào, mấy người đừng làm ầm ĩ nữa. Tu tiên không thể thành thân. Thành thân rồi thì không tu tiên được nữa. Không còn kịp nữa rồi, ta phải đi nhanh thôi. Ấy, không được, ta không cho cậu đi. Hay là thế này đi, tu tiên xong rồi về làm đám cưới lại. Không phải cũng được sao? Ối dào, ông già này, ông còn muốn gì? Con trai ta nói chuyện rõ ràng như vậy rồi, nó nể mặt Liễu gia các người. Nhưng các người cũng phải biết tự lượng sức mình, đúng không? Nể mặt gì chứ? Tự lượng sức mình gì chứ? Vậy ta nói thẳng nhé, tu tiên chỉ là cái cớ thôi. Hắn căn bản không vừa mắt con gái nhà người. Hắn có thể cưới nhưng không thể cưới nó. Lão già xấu xa. Ta không tin đâu. Con gái ta khuynh quốc khuynh thành, mỹ mạo như hoa. Tiểu Thần Tiên lại không vừa mắt con gái ta sao? Ta không nghe người nói. Ta muốn nghe Tiểu Thần Tiên nói. Cái gì với cái gì vậy? Chuyện đâu ra vậy? Con trai ta tốt bụng, nó là nể mặt các người thôi. Ta nói cho người biết, ta không tốt bụng đâu. Ta dữ lắm đấy. Ta nói chính là điều nó muốn nói. Ngươi, lão già xấu xa, ta dạy dỗ ngươi. Hôm nay ta không tha cho ngươi. Mấy người đừng cãi nhau nữa. Hai người đừng cãi nhau nữa. Người đâu? Tiểu Thần Tiên, con trai. Thánh nữ sao lại hẹn ta đến nơi này? Kỳ quái. Thơm quá. Thượng Tiên. Thánh nữ, chẳng phải cô bảo ta đến cứu đệ tử Thanh Vân Môn sao? Người đâu? Sao ta không thấy ai vậy? Thế này, người thấy chưa? Thánh nữ, cô đùa gì vậy? Cô thế này thì cần ai giúp chứ? Thượng Tiên, người đến đây đi. Nam nữ thụ thụ phấn hoa, chúng ta không thể ở gần nhau như vậy. Ngọc Kinh tiền nhân đã sớm liệu đến chuyện hôn sự của ngươi và đại tiểu thư Liễu gia sẽ không thành, nên đã gả ngươi cho ta. Sau này chúng ta là người một nhà.
Còn nói gì mà nam nữ thụ thụ phấn hoa nữa chứ? Gả cho Ngọc Kinh Sơn không cần ta nữa sao? Sau khi chúng ta thành thân, Ngọc Kinh Sơn và Thanh Vân Môn sẽ là một nhà. Người muốn đi đâu cũng được. Thánh nữ, ta không phải là người như vậy. Sao? Lẽ nào bạn thánh nữ không đủ đẹp sao? Hay là ta không bằng đại tiểu thư nhà họ Liễu, khiến ngươi động lòng? Không phải, ông nội nói người tu tiên không được phá thân đồng tử. Phá thân rồi thì không tu thành tiên được nữa. Không phải ta không động lòng với cô, mà là ta không thể động lòng. Tu tiên, nhưng tu vi của người đã là cảnh giới đại la thần tiên rồi, không cần tu tiên nữa. Tại sao mọi người đều nói ta là đại tu vi, nhưng bản thân ta lại không cảm nhận được gì cả? Ta thậm chí còn cảm thấy mình còn không bằng một người bình thường với cảnh giới đại la thánh cảnh của ngươi. Chỉ cần phi thăng đến tam thập tam trọng thiên là có thể lột xác ra tiền cốt. Ngươi chưa thử sao? Phi thăng? Sao có thể? Ta từng lên trời một lần, nhưng là bị loạn lưu luyện khí của đại tiên nhân cuốn lên, rồi ngã xuống. Nếu không có ông nội ta điều mạng đỡ lấy ta, thì ta đã chết rồi. Không thể nào. Ngọc Kinh tiên nhân đích thân nói, ngươi là tu vi đại la thánh cảnh, không thể ngã chết được. Ông nội đích thân nói với cô. Sao ông nội lại nói với cô ấy? Khác với những gì ông nói với ta. Nhìn bộ dạng của hắn không giống như đang giả ngốc. Hắn và Ngọc Kinh tiên nhân chắc chắn có một người đang nói dối. Chẳng lẽ ông nội lừa ta? Hay là Thanh Nghi thánh nữ này căn bản chưa từng gặp ông nội đang hù ta? Vô lý. Không được, ta phải thử hắn một phen. Nếu thật sự là Ngọc Kinh tiền nhân nói dối, thì ta không thể ủy thân cho một kẻ vô dụng được. Không được, ta phải nhanh chóng về Ngọc Kinh Sơn tìm ông nội hỏi cho rõ. Thánh nữ, ta đi trước đây, hôm khác lại đến bái. Không được, không được, ngươi đến Thanh Vân Môn ta, sao có thể không uống rượu mà đi? Đến, uống một chén rượu, giải khát rồi đi. Ta không biết uống rượu. Ông nội nói rượu là thứ hại người, uống say dễ phạm sai lầm, không kiềm chế được. Đây không phải là rượu, đây là tiên dịch Quỳnh Tương, trời ban cho. Nếu người không uống là khinh thường ta, ta sẽ không cho người đi. Được, vậy ta uống chén này. Tiên dịch Quỳnh Tương này không phải là loại rượu ngon thông thường. Tu vi dưới lục địa thần tiên, uống một ly, sinh tiên cần tố tiền cốt, tăng tuổi 1000 năm, dung mạo đại cải. Để ta xem, người uống rồi rốt cuộc có biến hóa gì? Mùi vị tuy kỳ quái, nhưng cũng không khó uống. Thượng tiên, người có cảm thấy thân thể có gì biến hóa không? Ví dụ như sinh cần, tố cốt. Người đau không? Cái gì? Sinh cần, tố cốt. Cái gì đau? Uống ly rượu sao lại đau chứ? Vậy mà không có biến hóa. Không đúng, Ngọc Kinh tiên nhân nói tu vi của hắn không thua gì lục địa thần tiên. Nam nữ thụ thụ phấn hoa, sao cô còn sờ bó? Còn chưa có cô gái nào nắm mặt ta cho hắn uống thêm một ly. Kim tiên tu vi chi hạ, 2 ly tiên dịch Quỳnh Tương có thể tăng tuổi vạn năm. Tiên dung nghịch hành, dung nhan phản đồng. Để ta xem tu vi của hắn so với kim tiên cảnh rốt cuộc cái nào cao cái nào thấp. Rượu này cũng uống rồi, ta có thể đi được chưa? Ấy, không được, uống thêm một ly đi. Đã đến Thanh Vân Môn ta, sao có thể uống một ly là đi chứ? Đây không phải là đạo đãi khách của chúng ta, còn uống. Đây là đạo đãi khách gì vậy? Chuyện tốt thành đôi mà. Hơn nữa, ta cũng chưa từng tự mình bưng rượu cho ai. Nếu người không uống, ta sẽ không buông tha đâu. Thánh nữ tỷ tỷ, cô không phải làm khó ta sao? Được, ly cuối cùng, uống xong ta sẽ đi. Lên rồi. Vẫn không thay đổi. Chẳng lẽ tu vi của hắn ở trên kim tiên cảnh? Rượu này có chút gì đó à? Thánh nữ tỷ tỷ, rượu ta uống xong rồi, ta có thể đi được chưa? Ấy, không được. Thượng tiên tiểu lượng tốt, đã uống hết 2 ly này rồi, uống thêm một ly nữa đi. Cái gì? Còn uống? Thánh nữ tỷ tỷ, ta không uống nổi nữa, ta đã chóng mặt rồi. Uống nữa là say đó, ta sẽ không về được Ngọc Kinh Sơn đâu. Lắm lời, uống đi. Ly rượu thứ 3 này, mặt ta nóng quá. Quý vị đang xem kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, Cô làm gì vậy? Ép ta uống rượu, còn cắn tay ta. Các người Thanh Vân Môn thánh nữ man dợ vậy sao? Thiên đạo cảnh, ngươi quả nhiên là đại thần thiên đạo cảnh. Tuy tu vi không rõ ràng, ta có cứu rồi. Thiên đạo cảnh,
Sao cô nói cô có thể cứu? Không giấu gì thượng tiên, ta vốn là một con tiểu long trong núi, đắc tiên duyên hóa thành nhân thân, vào tiên môn làm thánh nữ. Trải qua 3.000 năm lôi kiếp phá công, nếu không có tiên nhân đại la thánh cảnh bồi bổ tiên lực cho ta sẽ hóa về nguyên hình, hóa thành tiên lại. Bây giờ chỉ có ngươi mới cứu được ta. Tiểu long gì? Cứu cô thế nào? Thượng tiên, không thể uống. Nước quả. Thành Vân Môn. Sao vị lạ vậy? Cô cho ta muốn uống thêm một ngụm nữa. Không, xong rồi. Dù là đại thần thiên đạo cảnh, cũng chỉ có thể uống 3 chén Quỳnh Tương Ngọc Dịch này. Uống thêm nữa, tiên lực bạo thể, gần cốt nứt toát. Cho dù là đạo tổ, cũng không cứu được, nóng quá. Cơ thể ta như là có một ngọn lửa đang bốc cháy. Xong rồi. Tiên dịch Quỳnh Tương đã bắt đầu phát tác trong cơ thể rồi. Vị thượng tiên duy nhất có thể cứu ta chết rồi. Thoải mái. Thượng tiên, người có cảm thấy trong cơ thể người có một loại cảm giác gần cốt nứt toát, tạng thiêu đốt không? Không có. Ta bây giờ rất thoải mái. Không thể nào. Năm đó Thành Vân Môn ta, đại thần duy nhất đạt tới cảnh giới thiên đạo cũng chỉ uống được 3 chén, là toàn thân nóng rực khó chịu. Hắn uống hết cả một bình. Sao có thể không hề hấn gì chứ? Tỷ tiên nữ, tỷ đang làm gì vậy? Ngứa quá. Tiên dịch Quỳnh Tương này vào trong cơ thể hắn lại không có tác dụng gì cả, lại hoàn toàn bị tiên lực của hắn áp chế. Có thể làm được điều này, chỉ có hắn đã hoàn toàn vượt qua cảnh giới thiên đạo. Hắn chính là người mạnh nhất giới tu tiên hiện nay. Cô đang nói gì vậy? Cái gì mà vượt qua tiên cảnh, người mạnh nhất? Cô đang nói ta sao? Không sai, chính là ngươi. Bây giờ ta cuối cùng cũng biết tại sao Ngọc Kinh tiên nhân lại lừa ngươi xuống núi. Biểu cảm nghiêm túc, nói rất nghiêm túc. Ta suýt chút nữa thì tin rồi. Rượu ta cũng uống xong rồi. Bây giờ ta phải đi. Cô không thể cản ta chứ? Thượng tiên, bây giờ ngài là cộng dơn cứu mạng duy nhất của ta. Ta biết ngài muốn đi, nhưng trước khi ngài đi, ta xin ngài cứu ta rồi đi. Nếu cô bị ngoại thương, ta còn có thể chữa được, nhưng cô ngay cả căn bệnh ở đâu cũng không biết. Ta làm sao chữa đây? Thủ đoạn thông thường đối với ta căn bản không có tác dụng. Chỉ có song tu với thượng tiên mới có thể cứu được tính mạng ta. Thượng tiên, ngài có bằng lòng không? Cô, ta song tu. Không được, chắc chắn còn cách khác. Để ta nghĩ xem. Qua đêm nay ta sẽ hiện nguyên hình mất. Ta biết ngài có cách khác, nhưng ta thực sự không kịp nữa rồi. Thánh nữ, cô nghĩ cách thì cứ nghĩ cách đi. Cô cởi quần áo ta làm gì? Ngươi không phải nói ngươi nóng sao? Ta giúp ngươi giải nhiệt. Nhưng sao ta cảm thấy cô ở gần ta như vậy, ta càng nóng hơn đó. Thanh Vân Môn ta đó có một môn bí pháp độc nhất, chuyên trị thanh nhiệt, sẽ không nóng nữa đâu. Ta giúp người. Truyền công thì cứ truyền công. Lên giường làm gì? Dưới đất không được sao? Dưới đất mát hơn mà. Đi, theo ta lên giường. Ta cho ngươi trải nghiệm thế nào là dịch vụ của một con rắn. Ta đã bảo là ta không uống mà. Xem, rốt cuộc xảy ra chuyện rồi thấy chưa? Sao? Làm nam nhân của Thanh Nhi thánh nữ ta còn thiệt thòi cho người chắc. Cho dù muốn ta làm nam nhân của cô thì cũng phải là lúc ta tỉnh táo, được ta đồng ý. Rồi, mới cái gì đó chứ? Bây giờ ta còn chưa hủy hôn. Nếu để người nhà họ Liễu nói cho ông ta biết thì ông ta không đánh gãy chân ta không được à? Chuyện này còn không đơn giản sao? Ta bây giờ liền đi Liễu gia cướp hôn thư về hủy đi. Như vậy không phải được rồi sao? Hủy hôn thư, nhưng danh tiếng thì phải làm sao đây? Ta tự dưng mất thân, hủy hôn, sau này ta còn phải thành tiên đó. Chuyện này mà đến tai thiên đình thì đồng nghiệp sẽ cười nhạo ta thế nào đây? Đừng sợ, có địa tiền giới, đệ nhất tiên môn Thanh Vân Môn chống lưng cho ngươi. Không ai dám cười nhạo ngươi đâu. Cái gì mà Thanh Vân Môn làm chủ cho ta chứ? Ta còn chưa nghĩ xong chuyện làm con rể Thanh Vân Môn các người đâu. Cái gì? Ngươi bây giờ chiếm tiện nghi của ta, lại còn muốn làm một tên cha nam dùng bỏ. Tỷ,
Là ai chiếm tiện nghi của ai vậy? Ta nói ta muốn đi, cô không cho ta đi. Ta nói ta không uống rượu, cô cứ ép ta uống. Ta nói không cởi quần áo, cô còn lột sạch đồ của ta. Bây giờ cô nói ta ruồng bỏ. Dù sao ta sẽ không ruồng bỏ đâu. Nếu ngươi thấy trách nhiệm ở ta, vậy thì tỷ nhất định sẽ chịu trách nhiệm với ngươi. Thôi đi mà. Chịu trách nhiệm gì chứ? Ta còn nhỏ. Nhỏ á? Phải 18 cent đấy. Cô đừng làm loạn nữa. Bây giờ ta chỉ muốn về báo với Gia Gia, hỏi ông ấy tại sao lại lừa ta. Ngươi có thể về, nhưng ngươi phải hứa với ta. Ngươi phải đoạn tuyệt hôn ước với Liễu Gia. Về hỏi xong Gia Gia ngươi rồi, đến Thanh Vân Môn kết hôn với ta. Cô đây không phải là làm khó người khác sao? Ta ghét nhất người khác ép ta làm việc. Không được. Tuyệt đối không được. Được. Nếu ngươi không đồng ý, ta sẽ không cho phép ngươi ra khỏi căn phòng này. Cô không phải nói ta có tu vi rất cao sao? Nhưng ta thật sự phải đi. Cô cản được ta sao? Được, ta không cản được ngươi. Nhưng mà chỉ cần bây giờ ta hét lớn một tiếng, cả Thanh Vân Môn đều biết ngươi đã làm gì ta. Nàng ta đường đường là thánh nữ Thanh Vân Môn, sẽ không, thật sự không để ý đến danh tiếng của mình như vậy chứ. Sao rồi, Thượng Tiên, người suy nghĩ kỹ chưa? Nhất định phải đi, hay ở lại? Ta không tin. Đường đường là thánh nữ, sẽ dùng danh tiếng của mình để đảm bảo. Người đâu? Có dê sồm trong phòng ta. Mau tới đây. Ôi, thánh nữ, cô nãi nãi, đừng la nữa. Cô không cần mặt, ta còn cần mặt chứ. Sao rồi, Thượng Tiên, bây giờ ngươi suy nghĩ kỹ việc từ hôn với Liễu Gia, sau đó đi gặp Gia Gia người về Thanh Vân Môn thành hôn với ta chưa? Sao cô có thể chắc chắn? Dù bây giờ ta đồng ý với cô, ta ra khỏi cửa này sẽ quay lại. Được, ta sớm biết người sẽ nói như vậy, cho nên ta đã chuẩn bị sẵn hôn thư, phải ký tên đóng dấu cho ta. Như vậy ngươi có thể đi. Sau khi đi rồi, ta cũng không sợ ngươi chạy. Vì dù ngươi có chạy trốn, ta sẽ cầm tờ hôn thư này đến Ngọc Kinh Sơn tìm ông nội ngươi. Ngươi không sợ ta, chắc cũng phải sợ ông nội ngươi chứ. Nên mỗi cái hố ta vấp phải đều là do cô đào sẵn cả. Thiên hạ thiên đạo, có bao nhiêu người muốn cầu hôn ta đều bị ta từ chối hết cả rồi. Sao? Làm nam nhân của Thanh Nhi thánh nữ ta thiệt thòi sao? Ta cho ngươi hai lựa chọn. Một là ký vào hôn thư này, hai là ta tiếp tục kêu người bắt người lại. Đại sự hôn nhân cả đời chỉ có một lần, cô cũng phải để ta suy nghĩ kỹ chứ. Ta không cho người thời gian suy nghĩ, miệng lưỡi đàn ông. Ta cho người thời gian suy nghĩ, người sẽ lập tức hối hận cho ta xem. Ta đến 3 tiếng. Cô cũng phải để ta lên núi báo ông nội, nghe ý kiến của ông ấy chứ. Hay là đợi ta đoạn tuyệt hôn ước với Liễu Gia rồi đến đáp ứng người thì sao bạn à? Ta phí. Ta phí. Tốt rồi, bây giờ ngươi có thể đi rồi. Bất kể ngươi đi đâu, ngươi cũng là con rể của Thanh Vân Môn ta rồi. Cái này giải thích với ông nội thế nào đây? Còn người kia, nếu thật sự là cha ta thì phải làm sao đây? À đúng rồi, quên nói với ngươi một câu. Nơi ở của Thanh Nhi thánh nữ ta là độc môn độc hộ, người ngoài không thể vào được, nên có kêu rách họng cũng không ai nghe thấy đâu. Cô chơi ta chính là vậy đó. Cuối cùng cũng đã trở về. Ông nội lừa cháu khổ quá. Lần này cháu nhất định phải hỏi cho rõ, rốt cuộc tại sao ông nội lại lừa cháu. Bây giờ, cái thằng nhóc này chắc hẳn đã làm con rể Thanh Vân Môn rồi. Ôi chao, cứ thành ra lập nghiệp đi, sẽ không trở về làm phiền lão già này nữa. Thoải mái. Ông nội. Cái gì? Thằng nhóc con đã về rồi.